Cha ơi, đừng đuổi con đi. Gọi cũng vô ích. Nhà này không đến lượt nó quyết, hôm nay mày phải cút ngay. Nhà này không nuôi nổi kẻ ăn bám. Đồ vô dụng chỉ biết tốn cơm. Con làm được việc mà. Con biết nấu cơm. Hôm nay con lại lên núi kiếm ăn, cha đừng đuổi con. Biết nấu cơm là muốn ăn bám à? Mấy năm nay nhà mình khổ thế nào, mày không biết à? Cha, lúc mẹ mất, cha hứa sẽ chăm sóc con mà. Tuấn Dương à, không phải cha nhẫn tâm. Nhà mình khó khăn quá, Hạo Hạo còn nhỏ, không thể để nó chịu đói được, con đi tìm đường sống đi. Tuấn Dương, cháu định đi đâu đấy? Bác đội trưởng. Cháu định lên Hắc Phong khẩu kiếm chút đồ ăn. Tìm đường sống ạ. Không được đi đâu, Tuấn Dương, Hắc Phong khẩu tà lắm. 2 năm trước Trương Liệt Hổ vào đó có ra được đâu, cháu yếu ớt thế, vào đó nguy hiểm lắm. Cháu cảm ơn bác. Cháu biết chừng mực mà. Hay cháu cứ ra kho thóc đội đi, lĩnh thêm ít gạo cứu đói, để tôi nói lại với cha cậu, để ông ấy tính lại xem. Thôi ạ, bác đội trưởng, cháu không dám làm phiền bác nữa. À, kiếm quả dại, nấm ăn tạm cũng được. Hang này sao lại phát sáng? Tổng giám đốc Vương đã chuẩn bị xong bữa ăn theo yêu cầu của Tổng giám đốc Tô chưa? Không gia vị nhân tạo, không chất phụ gia, chế biến thanh đạm. Tổng giám đốc yên tâm, bếp trưởng đã chuẩn bị kỹ rồi. Nguyên liệu tươi mới vận chuyển sáng nay. Muối cũng là muối khoáng tự nhiên, đúng yêu cầu của ngài. Mời ngài thử món cá vược, chế biến thanh đạm mới ngon. Đây là thứ anh đảm bảo, không gia vị nhân tạo đấy à? Anh biết rõ sức khỏe của cô ấy mà. Anh coi thường hợp tác với Tô Thị à? Xin ngài cho tôi cơ hội. Vâng, vâng, bếp sơ suất quá. Cho chút bột nấm tạo vị thôi ạ, tôi thật sự không biết. Lôi hắn ra ngoài. Xin ngài tha mạng. Thôi, bữa tiệc hôm nay dừng tại đây. Việc hợp tác sau này trợ lý Tần sẽ lo. Tổng giám đốc về biệt thự nghỉ chứ? Để tôi gọi bác sĩ riêng tới. Không cần, cứ nghỉ lại đây chút đã. Xem có gì ăn được không? Chỗ này sang trọng quá. Thằng nhãi nhà quê nào đây? Ăn mặc rách rưới thế này, cút ngay, đây là khách sạn sang trọng. Không phải chỗ cho mày. Đừng đứng đây chướng mắt, tôi không trộm cắp gì cả. Chỉ muốn hỏi đường thôi, sao ông hung dữ thế? Được đằng chân lân đằng đầu à? Hỏi đường mà vào tận khách sạn à? Tao thấy mày định vào ăn trộm thì có. Dừng tay, anh làm cái gì thế? Dám đánh người trước mặt tổng giám đốc. Tôi đang đuổi thằng nhãi này. Nó làm ảnh hưởng hình ảnh khách sạn. Tự ý đuổi khách à? Quy tắc khách sạn Bắc Việt là thế sao? Xin lỗi, tôi xin lỗi, là tôi mắt mù không biết người. Tôi xin chừa lần sau. Tổng giám đốc, đồ này không rõ nguồn gốc. Dạ dày ngài không chịu nổi đâu. Tổng giám đốc, sao ngài ăn thật thế? Nhổ ra mau. Đứng lại. Người đâu mà oai thế? Còn hơn cả ông đội trưởng. Chắc là cán bộ lớn trên tỉnh. Số quả với nấm này, tôi lấy hết.
Cầm lấy đi. Cái miếng đen này là gì? Đẹp thật đấy. Nhưng mà không ăn được. Thôi, tôi không cần đâu. Cô thích thì tôi cho hết. Cầm lấy đi. Tổng giám đốc Tô thiếu gì thứ này. Thế đổi cho tôi ít đồ ăn khác nhé. Chỉ cần ít mì là được rồi. Cứ lấy đi, trong kho có gì lấy nấy. Muốn lấy bao nhiêu tùy ý. Tổng giám đốc Tô bảo thế, ăn thoải mái. Ôi giời ơi, nhiều lương thực thế này, còn đầy hơn cả kho của đội. Cho lấy thật à? Cán bộ thành phố hào phóng thật. Ôi mẹ ơi, người thành phố sướng thật đấy. Tết ở quê cũng chẳng thấy đồ ngon thế này, hôm nay đúng là mở mang tầm mắt. Này, phát tài rồi, phát tài rồi. Có chỗ này, thử lo đói nữa. Đội trưởng thấy chắc phải khen tôi giỏi. Chết thật, không được tham. Người ta chỉ lấy ít quả dại. Sao tôi lại chiếm tiện nghi thế này? Phải trả lại thôi. Khoan, vừa nhét nhiều thế cơ mà. Túi vải bé tí sao chứa nổi. Mà lại còn nhẹ bẫng. Ôi mẹ ơi! Sao mất rồi, rõ ràng nhét vào rồi mà. Túi này thành tinh rồi à? Chắc thần tiên dạy bảo tôi đấy. Do mình tham quá. Thế là được rồi. Chỗ này đủ ăn một thời gian rồi, cố lấy thêm khéo lại rắc rối. Cô Tô trông đẹp thật đấy. Quả này rốt cuộc vị thế nào nhỉ? Mà khiến cô Tô lạnh lùng, lại biểu cảm thế kia. Quả này ngon đến thế sao? Lấy ít thế thôi à? Trong kho còn nhiều lắm, cứ lấy thoải mái đi, đừng khách sáo. Nếu không cầm nổi, tôi cho xe trở về. Đủ rồi, thế này là quá nhiều rồi, cảm ơn chị, tôi chịu thôi, tôi đi đây. Còn nữa không cô? Cô nói gì? Thằng bé bán quả đâu? Nó vừa đi rồi, chắc chưa ra khỏi cửa. Đi tìm ngay. Bằng mọi giá. Phải tìm thấy nó. Vâng, tôi đi ngay. Chặn nó lại. Tuấn Dương ơi là Tuấn Dương. Hắc Phong khẩu nguy hiểm lắm. Con còn nhỏ sao chịu nổi. Tôi phải đi tìm nó. Sống phải thấy người, chết phải thấy xác. Mẹ đừng nóng. Hắc Phong khẩu tà lắm. Tuấn Dương mà có mệnh hệ gì? Mẹ vào đó chỉ bỏ mạng thôi. Sống cũng chỉ là gánh nặng. Chết trong đó cho rảnh nợ. Đồ đàn bà độc ác. Tuấn Dương là gốc rễ nhà này. Sao cô dám nói lời thất đức thế? Tôi nói sai à? Nhà mình vốn đã khó khăn, nó ăn lắm thế, chẳng là gánh nặng thì là gì? Gánh nặng đấy. Tôi già rồi, cũng là gánh nặng cho các người à? Các người cũng mong tôi chết à? Tuấn Dương mà có mệnh hệ gì? Tôi chết ngay trước mặt cô. Hại chết đứa nhỏ. Bức tử người già, đời cô sau này đừng hòng được yên ổn. Bà già điên này, tôi không chấp bà. Bà ơi, bà bớt giận. Không phải chúng cháu không mong anh ấy tốt, Hắc Phong khẩu không phải chỗ người thường vào được. Bao thợ săn giỏi đều bỏ mạng ở đó. Tuấn Dương đi 2 ngày rồi, sợ là. Phải đấy, thằng bé khổ quá. Gặp năm hạn hán, lại gặp chuyện này, làng mình trước cũng có đứa vào đó. Chẳng ai sống sót về được. Tuấn Dương chắc không còn nữa rồi. Cháu đích tôn của bà ơi, sao cháu khổ thế này? Bà có lỗi với cháu. Kìa, chẳng phải Tuấn Dương đó sao? Tuấn Dương, cháu tôi, bà ơi, cháu về rồi. Cháu đích tôn của bà. Cháu về rồi. Bà tưởng mất cháu rồi. Bà không sao. Cháu làm bà lo rồi. Số còn dai thật. Thế mà không chết. Tuấn Dương, cháu ổn thật chứ? Sao cháu thoát được Hắc Phong khẩu? 2 ngày qua cháu đi đâu? Cháu ở trong núi kiếm cái ăn thôi, chẳng gặp nguy hiểm gì cả. Chúng ra rồi. Thịt với lạp xưởng kia. Xuất hiện thật rồi.
Chắc do ánh sáng trong hang. Gói đồ này nhiễm sáng nên mới lạ thế. Tuấn Dương, về nhà với bà. Bà nấu món ngon cho cháu, bồi bổ sức khỏe. Đợi đã. Lâm Tuấn Dương, đừng hòng về nhà này. Nhà này không nuôi nổi cậu đâu. Cháu tôi vừa về. Cô đã muốn đuổi nó đi rồi. Thím Ngọc Chi, đừng nói thế. Tuấn Dương là con cháu nhà họ Lâm, ai lại để nó bơ vơ thế được. Làm người phải có lương tâm. Trước kia đuổi nó đi đã là sai rồi. Cháu nó đã về an toàn, sao bác lại nhẫn tâm thế? Tuấn Dương nó hiền lành, lại chịu khó. Chẳng phải gánh nặng đâu. Bác ích kỷ quá đấy. Các người tử tế nhỉ. Đã thương nó thế, thì tự lo cơm nước cho nó đi. Hảo Hảo nhà tôi còn đang đói. Không có gạo nuôi kẻ ăn bám. Sao, không ai chứa chấp à? Đi đâu cũng bị ghét. Chỉ giỏi báo hại nhà này. Còn làm được gì nữa, không cần chúng nó. Tôi còn tay còn chân. Chẳng lẽ không nuôi nổi cháu tôi? Tuấn Dương, đi với bà. Đừng chấp kẻ vô lương tâm. Rồi xem có mà húp cháu. Cháu cầm cái này ra chợ đổi gạo. Ăn dè sẻn một chút. Cũng qua được ngày. Bà ơi không được. Đây là kỷ vật ông để lại. Không bán được đâu ạ. Kỷ vật không ăn được đâu. Cháu về là tốt rồi. Chỉ cần cháu bình an, mong ông dưới suối vàng được an nghỉ. Bà đừng bán. Cháu kiếm được lương thực rồi. Bà xem này. Cái gì thế này? Chỗ này ở đâu ra? Tuấn Dương, không được làm việc phạm pháp đâu đấy. Bà yên tâm, cháu đổi bằng quả rừng cả đấy. Sạch sẽ cả, đàng hoàng cả, gặp người tốt thôi, họ cho cháu đấy. Ngoan lắm cháu. Khá lắm. Ăn chậm thôi. Hảo Hảo nhà mình trèo bao cây mới được đấy, mới lấy được đấy. Có mấy quả thôi, quý lắm đấy. Tôi nói này, đuổi thằng Lâm Tuấn Dương đi là đúng. Nó mà ở nhà, đừng nói trứng chim, rau dại cũng chẳng đủ cho nó phá. Sao, ông còn ý kiến à? Ông quên rồi à, lúc thằng Tuấn Dương ở nhà, đừng nói trứng chim, bánh cũng chẳng được ăn mấy miếng. Bà nói đúng. Con không ăn rau dại, con muốn ăn kẹo, mẹ ơi. Con thèm kẹo, loại ngọt liệm ấy. Ôi giời, tổ tông của mẹ, đừng quấy, năm hạn này có cái ăn là phúc rồi. Còn đòi ăn kẹo. Thứ đó quý lắm. Cửa hàng bách hóa hết sạch lâu rồi. Nhìn bà già kia với Lâm Tuấn Dương xem. Chắc giờ cháo loãng còn chẳng có mà húp. Con mà không chịu ăn ngoan. Lát nữa họ sang xin ăn. Con chẳng giữ nổi bánh đâu. Con không cho họ ăn đâu. Đây là của con. Thế mới ngoan. Hảo Hảo của mẹ ngoan quá. Tuấn Dương, ăn đi cháu. Thịt quý đấy. Ăn cho lại người. Dạo này ở trên núi chắc khổ lắm. Bà cũng ăn thịt đi ạ. Còn nhiều rau lắm. Con ăn xong lại đi kiếm, thiếu gì cách. Bà đừng khóc. Sau này cháu cho bà ăn thịt mỗi ngày. Đời mình rồi sẽ khá lên thôi. Không ai bắt nạt bà nữa đâu. Cháu đích tôn của bà lớn thật rồi. Biết thương bà rồi. Thơm quá mẹ ơi. Mùi thịt đấy. Đúng là mùi thịt. Mùi thơm thật đấy. Nhà nào trong thôn mà sang thế? Năm hạn mà được ăn thịt. Sao có thể chứ? Bà già đó ngày thường còn chẳng có cháo mà húp. Toàn nhờ đội cứu trợ mới sống nổi. Sao có thịt được? Lạ thật đấy. Tôi biết rồi. Chắc chắn là bà ta bán đôi khuyên tai ngọc rồi. Được lắm, tôi hỏi bao năm không cho. Giờ vì Lâm Tuấn Dương mà bán đi. Mẹ ơi, con muốn ăn thịt. Con muốn ăn thịt muối.
Hạo Hạo cũng là cháu đích tôn của bà mà, Hạo Hạo nhà ta cũng phải được ăn thịt, đi tìm họ thôi, không thể để họ ăn mảnh được. Được lắm, quả nhiên là đang ăn mảnh. Giấu kỹ thật đấy. Mau giấu đồ đi. Để họ thấy nhiều đồ ăn thế này, chắc chắn sẽ cướp sạch. Gói đồ vứt đâu rồi? Cả nhà ông bà đứng đây làm gì? Không chào đón các người, cút đi, sao phải đi? Nhà này vẫn là của họ Lâm. Tôi không được vào xem à? Sao phải cho cô vào? Bớt nói nhảm đi. Nhà bà lấy đâu ra thịt? Thịt từ Tết còn dư, để dành mãi không dám ăn. Cháu tôi mới đi rừng về, người yếu, bóc tỏi cho tôi. Thịt Tết còn dư, sao? Bà lừa ai đấy? Thịt Tết ăn hết lâu rồi. Sao Tuấn Dương được ăn thịt? Hảo Hảo nhà tôi phải ăn rau, sao mẹ lại thiên vị thế? Ngọc Chi nói cũng phải. Cùng là cháu, thế là quá đáng. Tôi thiên vị thì sao? Đồ chửa hoang không trồng. Ai biết có gì mờ ám không, nuôi nhầm giống nhà khác đấy. Tôi khổ quá mà. Lấy phải thằng chồng vô dụng. Ngày đêm đầu tắt mặt tối. Giờ còn bị mẹ chồng sỉ nhục. Đừng bắt nạt quá đáng, cô tôi đi. Mẹ chỉ nói đùa thôi, sao cô lại làm quá lên thế? Nói đùa thôi, lời này mà đùa được à? Hôm nay phải cho tôi lời giải thích. Mẹ đừng nghi ngờ nữa. Mũi với mắt thằng Hạo Hạo này, y hệt con hồi bé. Chắc chắn là con đẻ của con, không có gì khuất tất cả. Wow, nhiều đồ ngon quá. Thằng danh con, ra đây mau. Chẳng phải còn đồ ngon sao? Đừng có mà gào lên. Có đồ ngon thật mà. Xem kìa, hay mình đoán sai? Có khi là thịt mẹ để dành từ Tết. Ăn hết rồi thôi, thấy rõ chưa? Chẳng có gì cả. Cút ngay, đừng làm vướng mắt tôi. Để tôi còn dọn dẹp. Đoán sai, chắc là giấu kỹ quá thôi. Mọi người xem này, đây là cái gì? Cơm trắng, hạn hán thế này ai ăn nổi? Cả thịt trên tay thằng Hạo Hạo nữa, đây là bằng chứng rành rành. Chắc chắn các người giấu lương thực. Lâm Tuấn Dương, cậu hoảng cái gì? Có tật giật mình à? Tôi nói cho mà biết. Hạn hán mà giấu lương là tội nặng. Để đại đội biết được. Nhẹ thì đi cải tạo, hót phân, đào mương. Nặng thì tống lên công an, đến lúc đó ai cứu nổi các người. Mẹ ơi, đừng hồ đồ thế. Nhà mình vốn đã nợ đại đội bao nhiêu lương thực. Giờ mà bị khép tội giấu lương. Cả nhà mình tiêu đời hết. Quả nhiên có tật. Tránh ra, Tuấn Dương. Nặng thế này, giấu ở đây à? Đừng. Ôi mẹ ơi là mẹ. Giấu lương thật này. Gạo trắng, bột mì, dầu, thịt lạp. Sao nhiều thế? Mẹ giấu bao nhiêu lương thế này? Đại Cường, lại đây giúp tôi, phải mang số lương này đi, nộp cho đại đội. Không thể mang tiếng giấu lương. Không được lấy. Tuấn Dương đổi từ rừng về đấy. Là lương cứu mạng của bà cháu tôi. Các người không được lấy. Đổi về đấy. Nó mà sống sót về từ Hắc Phong khẩu à? Thế là phúc lắm rồi, nó đổi được chỗ lương này, rõ là bà già này giấu đi. Định để cho thằng cháu quý tử. Còn đứng được ra đấy làm gì, mau giúp tôi một tay, giấu lương là tội nặng đấy, để đội biết được thì cả nhà mình tiêu đời. Ngọc Chi nói đúng. Tội này mình gánh không nổi. Mẹ đừng bướng nữa, để chúng tôi nộp lên, mong được khoan hồng. Nhưng mà, nếu không muốn nó ngồi tù, thì cút ra ngay. Mày dám bắt nạt bà tao. Làm loạn rồi. Tao xé xác mày. Thằng súc sinh này, đừng đánh cháu tôi. Nhà Lâm Đại Cường có ai không? Nghe nói các người làm loạn à? Chuyện gì thế này? Các người làm gì đấy? Ban ngày ban mặt đánh người. Tuấn Dương làm gì các người? Đội trưởng ơi, ông đến rồi. Ông xem thằng danh này, nó đánh tôi ra nông nỗi này, thế này thì sống sao nổi, ông phải làm chủ cho tôi. Đội trưởng, thằng bé này quá quất lắm. Thím Ngọc Chi à, không nên nói thế.
Tôi hiểu thằng Tuấn Dương. Nó không phải đứa gây sự. Nó còn đau hơn thím. Tại ông chưa thấy nó giấu lương thực thôi. Chúng tôi vì cái đại đội này cả, khuyên nó nộp lại số lương thực giấu, nộp ra cho tập thể, thế mà bà già kia cứ bình không chịu. Lại còn xúi thằng danh này đánh người. Giấu lương thực là tội nặng đấy. Đội trưởng, ông đừng có thiên vị. Nhà nào chẳng giấu chút lương thực. Năm hạn này nhà tôi cũng giấu túi bột mì. Bà cháu nhà họ Lâm cũng khổ. Giấu chút ít cũng là lẽ thường. Có khi nào hiểu lầm không? Bà Lâm không phải người như thế. Trời ơi, nhiều lương thực thế này. Bà đã lớn tuổi rồi, sao lại hồ đồ thế này, năm hạn ai cũng đói. Bà giấu nhiều thế này làm gì, để bà con nghĩ sao? Không phải, thóc này không phải giấu giếm đâu ạ. Thưa đội trưởng, số thóc này là cháu đổi bằng quả dại trên rừng, cháu mang lên phố đổi với một ông chủ, cháu không hề giấu giếm, trong sạch cả, mày khéo bịa chuyện thật đấy, ông chủ trên phố dối hơi à? Lại lấy gạo ngon đổi quả dại của mày, là thật mà. Ông chủ ấy biết quả dại của cháu là đồ tự nhiên, không bị ô nhiễm, tốt cho sức khỏe ông ấy tự nguyện đổi cho cháu, bà con nghe xem, ai mà tin được chứ, quả dại đổi gạo ngon, tôi thấy chắc là nó ăn trộm đấy. Đội trưởng, loại này phải trị nặng, không thì sau này ai cũng học theo giấu thóc, đội còn quản lý thế nào được, giấu nhiều thóc thế này. Thật là coi thường phép nước, bắt chúng nó đi. Đưa lên đội cải tạo đi, không thì không yên lòng dân. Các bác, các thím ơi, bà cháu đã già rồi. Đi lại khó khăn. Bắt đi cải tạo thì bà cháu chết mất. Muốn bắt thì bắt tôi đây này. Phạt thì phạt tôi xin chịu hết. Cháu tôi ơi, sao dại thế? Để họ bắt bà đi. Bà già rồi, xương cốt rệu rã, chẳng sống được mấy nữa. Không thể để cháu khổ cả đời. Bà ơi, con không để bà chịu khổ. Con còn trẻ, con chịu được. Cháu còn nhỏ, đường đời còn dài. Làng xóm cả, thôi bỏ qua đi. Chuyện này coi như xong nhé. Thằng Tuấn Dương nó khổ lắm. Bà nó cũng già rồi. Không được, thế không xong. Giấu thóc là sai nguyên tắc. Đó là giới hạn rồi. Không thể bỏ qua dễ dàng thế. Không thì ai nghe đội nữa. Tuấn Dương này. Nhà cậu nợ công lương bao năm? Cộng cả thóc cứu đói nữa. Tính ra cũng cả 1000 cân rồi. Cậu bảo hái quả đổi thóc. Vâng, tôi đổi được. Được, tôi cho cậu cơ hội. Chỉ cần cậu đúng hạn, nộp đủ 1000 cân thóc, tôi sẽ không truy cứu nữa. Chưa hết đâu. Tôi sẽ tuyên dương cậu trước toàn thôn. Trao cho cậu danh hiệu cá nhân tích cực. Có danh hiệu này, sau này chia thóc cứu đói, nông cụ, hay đi làm ở xưởng trên trấn, đều được ưu tiên. Con cái đi học cũng được ưu tiên. Sao lại thế? Nó giấu thóc, đánh người. Không chỉ tội là may rồi, còn cho danh hiệu gì nữa. Thật quá thiên vị. Thím Ngọc Chi. Thím tính toán gì thế? Đừng quên thím cũng là người nhà họ Lâm. Nếu nó bị gán tội cải tạo, hay tội phá hoại, thím thấy vẻ vang lắm sao? Thôi thôi, ít nhất nợ của nhà ta cũng được xóa. Khỏi lo bị đòi nợ nữa. Hừ, thời buổi này mất mùa. Nhà nào chẳng nợ vài trăm cân thóc. Huống hồ số thóc kia, chẳng phải thằng danh này ăn hết rồi sao? Đội trưởng, ông phải cho cái hạn chứ? Cho cậu 3 ngày. Trong 3 ngày, phải nộp đủ 1000 cân thóc vào kho. Nếu không làm được, đừng trách tôi không nể tình. Được, 3 ngày. 3 ngày, tôi nhất định làm được. Được rồi, mọi người về đi. 3 ngày nữa tôi đợi tin. Ôi, 1000 cân thóc đấy. Đâu phải số lượng nhỏ. Có 3 ngày thôi. Cháu lấy đâu ra nhiều thế? Bà yên tâm đi. Người đổi thóc lần trước, ông chủ đó rất thích quả dại và nấm cháu hái. Cháu sẽ đi tìm ông ấy. Vì bà, vì cuộc sống của chúng ta. Cháu nhất định lo được. Ông Tô này, bệnh chán ăn của cô Lệ Lệ vẫn thế. Tỳ vị suy nhược, cơ thể bài xích thực phẩm nuôi trồng quá mạnh. Cứ thế này mãi, e là nguy hiểm tính mạng. Sao lại thế? Dạo trước chẳng phải đỡ rồi sao? Sao giờ lại nặng hơn?
Lệ Lệ, cháu ngoan của ông, cháu ăn chút gì đi. Húp bát cháo cũng được. Cháu không ăn nổi. Ngửi thấy đã buồn nôn rồi. Tôi nấu bát canh nấm, cô thử xem. Cô thấy thế nào à? Nấm này công hiệu thật. Nhưng chỉ còn lần này. Sau này chắc phải truyền dịch thôi. Hồng quả, tìm ra hồng quả rồi. Thảo nào trước đây giới thiệu bao người. Toàn con ông cháu cha giàu có. Con đều chẳng ưng ai. Hóa ra là có người trong lòng rồi. Tên hồng quả nghe như con gái ấy nhỉ? Thôi bỏ đi. Ông không cổ hủ đâu. Chỉ cần con vui. Dù là trai hay gái, ông đều nhận hết. Tìm được nó chưa? Thưa ông, chúng tôi đã xem camera. Cũng cho người đi hỏi quanh đó rồi. Nhưng cậu ta như từ trên trời rơi xuống, rồi biến mất tăm. Chẳng có manh mối nào. Cậu nào? Chẳng phải tên hồng quả sao? Rốt cuộc là sao? Ông hiểu rồi. Lệ Lệ để ý thằng bé đó rồi. Nó tương tư rồi. Người đâu? Tìm bằng được thằng bé đó cho tôi. Dù phải đào đất 3 thước, hay lật tung cả thành phố, cũng phải tìm ra nó bằng được. Này cậu, quả dại này bán sao? Để tôi quét mã. Quét mã? Tôi không có mã, tôi đi bộ tới đây. Thằng bé này vui tính thật. Thôi, nói đi. Quả này bao nhiêu tiền một cân? Tôi không lấy tiền. Tôi chỉ đổi lấy lương thực. 1.000 cân gạo là được. 1.000 cân, cướp à? Mấy quả dại này mà đòi thế, cả cái nấm rách này nữa, mà đòi đổi 1.000 cân gạo, rõ ràng là đi cướp. Lại còn tặng thêm mấy quả dại. Thật là, tôi chết mất thôi. Rõ ràng chị gái kia thích lắm mà. Sao giờ chẳng ai thèm thế này? Chẳng lẽ đồ của tôi không đáng giá? Tìm thấy rồi. Này, các người làm gì đấy? Buông ra, làm cái gì thế? Trời ơi, cướp hay bắt cóc đấy? Thời buổi này bán hàng nguy hiểm thế sao? Sợ quá rồi mất. Thôi xong rồi, chắc là dân anh chị trên phố rồi. Nghe bảo bán hàng phải nộp tiền bảo kê. Tôi chưa nộp, chắc họ đến bắt tôi. Cháu gái quý của ta, người mà nó thương nhớ đến bỏ ăn. Lại là thằng nhà quê cục mịch này sao? Lệ Lệ rốt cuộc ưng nó điểm nào? Đưa tôi mau. Trời đất ơi! Đây có phải Lệ Lệ ngoan của ông không? Giữa thanh thiên bạch nhật mà ôm chầm lấy, còn nói ra mấy lời táo bạo thế. Ông đây có nên lánh đi không nhỉ? Sắp có chắt bế rồi. Đặt tên chắt là gì nhỉ? Khó nghĩ quá đi. Quả đỏ của tôi muốn quả đỏ. Đừng chạm vào. Tôi lấy cho cô ngay. Tổng giám đốc, bẩn đấy ạ. Đúng vị này rồi, ngon quá. Ngon đến thế sao? Quả này tôi đã rửa bằng nước suối rồi. Sạch lắm, không bẩn đâu. Có ai không? Làm cái gì thế này? Cháu ngoan, quả này ngon thế à? Ông sống hơn nửa đời người. Chưa thấy quả dại nào thế này, giống gì thế cháu? Ngọt lịm ạ, giòn tan, nhiều nước, ăn vào người khỏe khoắn hẳn. Ông nếm thử đi. Hừ. Hồi ông đi thanh niên xung phong, của ngon vật lạ nào ông chưa nếm? Quả dại này không lọt mắt ông đâu. Thế thôi, cháu tự ăn vậy. Này, ông đã bảo không ăn đâu. Thử thì thử. Ối giời ơi! Ngọt quá! Giòn ngon thật.
Còn nữa không cháu, cho ông thêm đi, hết sạch rồi ông ạ. Cháu ăn hết mấy quả vừa rồi. Này cậu thanh niên, lên núi hái thêm loại quả đỏ này đi. Cả nấm nữa. Bao nhiêu tôi lấy hết. Vẫn còn non nớt quá. Nhưng của cải bày ra trước mắt. Thời trẻ tôi cũng khó mà cầm lòng. Quá bình thường. Thằng bé này sẽ bị tiền làm mờ mắt. 5 triệu. Rời xa cháu gái tôi. Dù nó nghèo, nhà họ Tô vẫn nuôi nổi. Tôi đúng là người cởi mở nhất đời. Ông là người tốt. Chắc chắn rồi Lệ Lệ. Có ông như tôi. Mà cười thầm đi. Ông lại nghĩ linh tinh gì đấy? Cháu không cần mấy thứ này. Anh có biết đống này đáng giá bao nhiêu không? Một món thôi cũng đủ sống cả đời ở quê rồi. Cháu không cần đâu. Cháu chỉ cần lương thực thôi. Thứ khác cháu không dùng. Không tiền, không nhà, không xe. Chỉ cần lương thực, thằng bé này đang làm cao à? Không, ánh mắt nó trong veo như nước suối. Chẳng giống đang diễn. Ở khách sạn nó cũng chỉ cần lương thực. Đứa trẻ tốt, thật là đứa trẻ tốt. Đúng là cháu rể trời định của Tô Quốc Cường này. Cháu à, đừng nói gì nữa. Mai đi đăng ký kết hôn với Lệ Lệ đi. Ông đây ưng cháu lắm rồi. Ông đủ rồi đấy. Đừng có nói bậy, người ta vẫn còn là trẻ con. Cháu cũng hơn nó mấy tuổi đâu. Ông thấy nó trông đã trưởng thành rồi. Thằng bé này cốt cách tốt lắm. Chỉ là hơi thiếu ăn. Bồi bổ độ 5 là khỏe ri. Thằng bé này cũng khá khôi ngô. Sang năm đẻ cho ông đứa chắt. Thế là đời ông mãn nguyện rồi. Ông làm sao thế nhỉ? Sao lại nói chuyện con cái rồi? Cháu chỉ đến đổi ít lương thực. Ông chụp cái gì thế à? Chuyện vui thế này phải khoe ngay. Cho mấy ông bạn già lác mắt chơi. Lệ Lệ nhà ông cuối cùng cũng tìm được người ưng ý rồi. Khoe trên mạng à? Đó là cái gì thế à? Ông Tô ơi, xe hàng đã đỗ dưới lầu rồi ạ. Lương thực đủ cả rồi. Nhiều lương thực quá. Tốt quá rồi. Cảm ơn chị. Cảm ơn ông. Cảm ơn hai người nhiều lắm. Không cần cảm ơn, trao đổi thôi. Cậu xứng đáng nhận mà. Thế này đã đủ chưa? Đủ rồi. Tổ ong con tìm được nhiều mật lắm. Con giỏi không? Ôi chà. Hạo Hạo giỏi quá. Mật đầy ắp trong tổ này. Lấy ra chắc cũng được 2 cân. Ôi, giờ 1 cân mật bán được 8, 10 đồng đấy. 2 cân này là được gần 20 đồng rồi. Hạo Hạo của mẹ. Đúng là của mẹ. Thế con muốn mua kẹo. Con muốn ăn thịt nữa. Mua hết. Mai mẹ ra trấn bán mật. Mua kẹo, mua thịt cho con, xem kìa, vẫn là Hạo Hạo nhà mình có phúc, tự dưng lại nhặt được báu vật thế này. Chẳng bù cho ai kia, chẳng biết chui giúp gió núi nào đào rau dại, hái quả dại nữa. Đúng, Hạo Hạo là nhất. Mẹ về rồi. Lâm Tuấn Dương về rồi, còn mang về nhiều lương thực lắm. Chất cao như núi ấy. Trời đất ơi! Nhiều lương thực thế này. Nộp đủ 1.000 cân nợ đội rồi. Số còn lại đủ hai bà cháu ăn mấy năm. Sữa mạch nha, thứ hiếm lắm đấy. Nhà tôi tích góp nửa năm phiếu, chạy 3 lần ra cửa hàng mà chẳng mua nổi. Tuấn Dương sao có nhiều thế? Đây đâu phải đổi lương thực, đây là phát tài rồi. Số này đủ nộp công lương cho đội chưa? Quá đủ rồi. Đừng nói là 1.000 cân, còn thừa ra một đoạn đấy. Mà thời hạn 3 ngày chưa hết. Cháu làm được thật rồi. Mấy người lại đây, khiêng 1.000 cân thóc về kho đội. Số còn lại mang về nhà Tuấn Dương. Mang về nhà tôi. Cô khéo mở mộng thật đấy. Trước ép cháu tôi lên Hắc Phong khẩu. Chỉ mong nó chết trong núi. Giờ thấy thóc lại đòi cướp. Đúng là cóc ghẻ đòi ăn thịt thiên nga, người thì xấu xí, mà mơ tưởng hão huyền. Đừng cãi nhau nữa. Tuấn Dương đổi bằng sức mình.
Đương nhiên là của bà cháu nó, tôi về đội ngay đây. Để cho Tuấn Dương đề xuất danh hiệu cá nhân tiến tiến. 3 ngày nữa biểu dương toàn thôn. Mấy quả dại mà đổi được ngần này lương thực. Ai mà tin được, tôi thấy đống này là nó ăn trộm đấy. Câm mồm, Tuấn Dương là đứa trẻ ngoan. Nó không làm chuyện bậy bạ đâu. Đừng có mà ngậm máu phun người. Tôi ngậm máu phun người. Thế bảo nó đưa bằng chứng ra đây. Mới có 3 ngày. Thằng bé lấy đâu ra nhiều lương thực thế? Không phải ăn trộm, chẳng lẽ nó có phép biến ra à? Bằng chứng. Tôi có đây. Tuấn Dương, cho tôi cách liên lạc nhé. Sau này có việc cứ tìm tôi. Tôi kết bạn Zalo với cậu. Zalo là cái gì? À, tôi quên mất. Cậu không có cái này. Lấy điện thoại mới nhất cho cậu bé này. Cầm lấy cho tiện liên lạc. Ảnh cũng lưu trong này rồi. Để làm kỷ niệm. Cái thứ gì thế này? Còn sáng đèn, có người kia. Chẳng lẽ là máy ảnh trên phố? Trời đất ơi! Cô đồng chí này đẹp quá. Da trắng như tuyết. Đời tôi chưa thấy ai đẹp thế. Ông cụ này nhìn là biết lãnh đạo. Còn oai hơn bí thư xã mình. Tuấn Dương gặp quý nhân rồi. Bồ Tát phù hộ. Tổ tiên hiển linh. Tuấn Dương nhà tôi gặp quý nhân. Sau này chắc chắn bình an. Lắm lương thực thế. Không xe không ngựa. Sao nó mang về được nhỉ? Chẳng có ai giúp cả. Hay thằng bé này biết phép thuật? Phải rồi. Nó đi chỉ mang cái tay nải rách. Chẳng lẽ... Lưu Ngọc Chi cướp lương thực không được. Giờ lại nhòm ngó tay nải cháu tôi. Cô tưởng lấy tay nải là nó về à? Mơ đi, ai thèm đưa nó về. Tôi thấy cái tay nải này quen mắt. Quen mắt mà dám thò tay lấy rõ là ăn trộm. Cả làng này cô là mặt dày nhất. Tay nải này vốn là của tôi. Là các người lấy trộm của tôi. Cô cái gì cũng muốn trộm. Cái gì cũng muốn cướp. Tay nải này là của tôi, trên đó có tên bà tự tay thêu. Phải, tôi thêu tên Tuấn Dương vào đó. Dành ra đấy. Có đáng không? Cái tay nải rách cũng tranh. Lưu Ngọc Chi tâm địa thật lệch lạc, rõ là tham đến mở mắt, cố tình gây sự thôi. Thêu tên thì đã sao? Vải làm tay nải vốn là của nhà tôi. Phải trả lại cho tôi. Mọi người đâu rồi? Ngọc Chi. Cô làm cái gì thế? Chỉ là cái tay nải rách thôi mà. Có gì mà tranh? Về nhà thôi. Để tôi tìm cho cô cái khác. Ông biết cái gì? Tay nải đó có khi là bảo vật. Bảo vật gì chứ? Vải đó là vải thừa của tôi đấy. Cô điên rồi. Nói nhảm nhí. Chẳng lẽ tôi nghĩ nhiều quá? Tuấn Dương. Đây là giấy khen cho cháu, giấy khen cá nhân tích cực. Cả làng chỉ mình cháu có. Sau này ai cũng phải nể cháu. Cháu cảm ơn bác đội trưởng, nhờ bác tạo điều kiện cho cháu, chưa hết đâu. Đội vừa duyệt cho cháu 10 mẫu đất tốt. Ngay đầu làng phía đông, cứ yên tâm mà cày cấy, tốt quá, cháu cảm ơn bác. Bà ơi, nhà mình có bằng khen, có đất rồi. Sao bà chẳng vui à? Thằng bé dại, có đất thì làm gì? Nắng hạn mấy tháng nay rồi. Cấy cày gì, mầm mống chết hết cả. Chẳng lẽ cứ trông chờ vào cháu mãi? Bà đừng lo. Cháu có cách. Ông gọi cho ai mãi thế? Còn ai vào đây nữa? Cháu rể Quý Lâm Tuấn Dương chứ ai? Nó về mấy hôm nay bặt vô âm tín. Điện thoại cũng không liên lạc được. Liệu có xảy ra chuyện gì không? Chắc nó về nhà nó thôi. Trên núi sóng kém lắm. Không gọi được là thường. Khoan, nó đâu phải cháu rể ông. Đừng gọi bậy, không đúng đâu. Tôi đưa nó điện thoại vệ tinh mà. Dù ở tận rừng sâu núi thẳm, chỉ cần ở trong nước là phải gọi được, không thể nào mất sóng được, không định vị được rồi. Ông có làm gì mờ ám không đấy? Tôi chỉ gắn cái định vị nhỏ thôi. Cũng là để biết nó có an toàn không.
Đảm bảo an toàn cho cháu rể tương lai chứ. Ông làm thế là xâm phạm quyền riêng tư đấy. Tôi đã bảo ông bao nhiêu lần rồi, đừng nói chuyện riêng tư nữa, có chuyện lạ lắm. Định vị của thằng bé mất tăm rồi. Như thể bốc hơi khỏi mặt đất vậy. Alo, chị Lệ Lệ phải không? Thông rồi, thông thật rồi. Tôi dùng định vị vệ tinh còn chẳng thấy Lệ Lệ. Thế mà gọi cái là được ngay. Chẳng lẽ đây là sức mạnh tình yêu? Tình hình là vậy đó. Ông ơi, chị Lệ Lệ ơi. Hai người có cách nào giúp tôi không? Dễ thôi, tôi cho người về làng đào giếng sâu. Chở thêm máy tưới tự động về nữa. Lắp ống nước vào, nước tưới thẳng ra đồng. Thế là xong xuôi, làng tôi có cái giếng sâu rồi. Nhưng trời hạn thế này, nước giếng cạn sạch rồi, chẳng bơm lên được giọt nào. Thời tiết làng ông dạo này thế nào? Trên trời có mây không? Có mây. Mây dày lắm, đen kịt cả một vùng. Thế mà vẫn khô khốc, sấm vang không mưa. Hay làng mình phạm phong thủy? Chọc giận ông trời rồi. Long Vương cũng tránh làng mình, chẳng chịu cho mưa. Lệ Lệ, tôi hiểu ý cô rồi. Cô định làm mưa nhân tạo. Nghe cậu ấy tả, mây đủ dày để làm mưa nhân tạo. Mưa nhân tạo? Người cũng làm mưa được sao? Chẳng phải việc của thần tiên sao? Mạ không có nước tưới. 3 ngày nữa là chết sạch. Thời tiết quái quỷ. Cầu khấn cũng vô ích. Đành phó mặc cho trời. Mấy mẫu ruộng nhà tôi, trông cả vào vụ mùa này. Nếu mất trắng, cả nhà chỉ có nước nhịn đói. Bà ơi! Bà con ơi! Tôi có cách rồi. Mưa rồi. Tuấn Dương, cháu làm cái gì thế này? Pháo tên lửa, cháu lấy đâu ra thứ chết chóc này? Tuấn Dương, đừng có làm bậy. Thứ này là để đánh trận đấy. Nguy hiểm quá. Mọi người yên tâm. Cháu sẽ làm mưa rơi. Ôi mẹ ơi! Thằng bé này, sao lại vác pháo về thế? Chết người mất thôi. Tránh ra, kẻo nó nổ tung bây giờ. Tuấn Dương, sao cháu lại liều lĩnh thế? Thứ này mà bắn bừa được à? Xảy ra chuyện ai chịu trách nhiệm? Đồ trẻ con nghịch dại. Chỉ biết làm càn. Thứ nguy hiểm thế mà cũng dám đụng vào. Cháu càng ngày càng không coi ai ra gì. Thôi, thôi nào, Tuấn Dương nó cũng vì nóng lòng thôi. Không sao là tốt rồi. Cháu không làm càn. Cháu làm vậy để cầu mưa cho làng mình. Tuấn Dương à? Trời không mưa. Cháu có bắn pháo cũng vô ích. Chẳng lẽ ông trời lại sợ pháo của cháu mà chịu đổ mưa xuống sao? Bà ơi, có nước rồi. Thế này thì mùa màng sống rồi. Khờ quá, sao nhanh thế được? Đất này khô hạn lâu rồi. Chất màu trôi hết rồi. Chỉ có nước không thôi chưa đủ. Phải bón thêm phân. Chăm bón dần dần. Cây cối mới hồi lại được. Thì ra là vậy. Cháu cứ tưởng mưa là xong. Cháu làm tốt lắm rồi. Nếu không có cháu, vụ này mất trắng cả làng. Giờ ít sẽ còn cứu được. Cả làng phải cảm ơn cháu. Đúng đấy Tuấn Dương, cháu là công thần của làng. Giá mà có phân hóa học. Phân hóa học tốt đất lắm. Cây sống tốt hơn hẳn. Cây lại khỏe nữa. Thứ đó quý lắm. Trên trần hết hàng lâu rồi. Có tem phiếu cũng chịu. Phân hóa học à? Sao tôi lại quên mất nhỉ? Trời đất ơi! Nhiều phân thế này. Tuấn Dương, cái này. Lại là vị lãnh đạo kia cho cháu à? Cháu giỏi thật đấy. Báu vật cho mùa màng đấy. Phân bón gì cũng có. Mọi người vẫn hay giúp tôi, với bà. Nhà tôi dùng không hết. Chia cho bà con cùng làm. Tuấn Dương tốt quá. Chú thật hào hiệp. Sau này ruộng nhà chú để chúng tôi làm. Đảm bảo chăm sóc chu đáo. Láng giềng phải giúp nhau. Tuấn Dương làm đúng lắm. Ai cho cô lấy? Đặt xuống, đồ mặt dây. Sao họ lấy được mà tôi không? Người ta có, tôi cũng phải có. Đây gọi là chia phần. Cô là đi cướp, là ăn trộm, đồ thổ phỉ. Tuấn Dương chia phân để cứu mùa màng. Không phải cho kẻ tham lam như cô. Tôi cướp đấy, ai cản tôi chém. Thế chẳng phải xong rồi sao?
Phân này hôm nay tôi lấy chắc. Ai cản cũng không được. Cái hũ vỡ mà đòi dọa tôi. Lâm Tuấn Dương, danh con. Dám chống lại tôi à? Á. Ối. Tuấn Dương, cháu xịt cái gì đấy? Nó không sao chứ? Đừng để chết người đấy. Bác yên tâm, không sao đâu. Chỉ là nước ớt thôi, không hại người được đâu. Có phải ông chủ trên phố cho cháu không? Người thành phố chắc có đồ phòng thân tốt. Họ bảo cháu hay đi rừng, đi lại không an toàn, nên cho cháu ít đồ phòng thân, để cháu bảo vệ mình và bà. Trang bị đầy đủ nhỉ? Thảo nào Tuấn Dương dám lên Hắc Phong khẩu, dám đi lại trên phố. Lâm Tuấn Dương, đồ xúc sinh, dám cố ý làm hại người. Tao phải lên đội tố cáo mày, cho mày đi cải tạo. Tố cáo ai cơ? Là thím cướp phân bón trước, còn cầm dao đe dọa bà con. Tuấn Dương làm thế là tự vệ, thím rút dao trước mà. Có lên đội cũng vậy, lên công xã cũng thế, bà con ở đây đều làm chứng cho cháu. Còn định vu khống à? Nằm mơ đi. Lũ người không có lương tâm. Mấy bao phân mà mua chuộc được hết à? Tôi không để yên đâu. Đồ lòng dạ đen tối. Cuối cùng cũng không dám quậy nữa. Bà con ơi, cảm ơn mọi người giúp đỡ. Chống lưng cho hai bà cháu tôi, mời cả nhà qua nhà tôi để Tuấn Dương nấu cơm, mình làm bữa cơm ngon, cho vui vẻ. Vâng, cảm ơn Tuấn Dương. Ông biết trong này là gì không? Thịt bò Úc thượng hạng đấy. Còn có cả nấm truffle, tôi mời đầu bếp xịn làm đấy. Đặc biệt biếu ông Tô. Mau cho tôi vào đi. Lỡ bữa ăn của cô Tô, cậu chịu trách nhiệm nổi không? Ông Triệu, chưa có lệnh của Tô. Không ai được vào công ty. Mời ông đi cho. Thằng giữ cửa kia. Dám chặn tôi gọi trợ lý Tần đấy. Bảo Triệu Vạn Phong đến. Được thôi. Thấy chưa? Trợ lý Tần ra đón tôi rồi. Dáng dấp này, nhan sắc này. Cũng ra gì phết đấy. Ước gì được trên giường. Tuấn Dương, cậu đến rồi. Cô Tô nhắc cậu mãi. Chuyện gì thế này? Thằng bần nông này sao vào được đây? Còn tôi lại bị chặn ngoài cửa. Buông ra, tôi phải vào. Các người dựa vào đâu chặn tôi? Tuấn Dương, cậu đến rồi. Cô Tô nhắc quả dại cậu mang đến suốt. Chỉ mong cậu đến thôi. Lần này mang nhiều không? Nhiều lắm ạ. Mới hái trên rừng về, tươi lắm. Nhưng lần này tôi còn mang thêm ít cơm nóng. Muốn cô Tô nếm thử. Ăn quả không no được. Thấy cô Tô yếu người. Đổi món chút thôi. Tuấn Dương, cất đi. Biết cậu có lòng. Nhưng cô Tô chán ăn nặng lắm. Ngoài quả và nấm của cậu. Cơm canh nấu nướng. Cô ấy ngửi đã buồn nôn, chẳng đụng vào được. Thế à, nghe nghiêm trọng thật. Thơm quá, mùi gì thế này? Cô Tô. Trời ơi, cô Tô ăn rồi. Ăn ngon lành quá. Tôi đang mơ à? Tôi ăn hết đấy. Vâng, cô Tô, cô ăn ngon miệng quá. Cơm này anh nấu à? Vâng, tôi nấu ạ. Đồ quê dân dã thôi ạ. Cô thấy hợp là tốt rồi. Không ngờ anh nấu khéo thế. Tôi làm bữa thôi ạ. Vài hôm nữa thành phố có thi nấu ăn. Nếu nấu món ngon lạ, sẽ được thưởng lớn đấy. Anh mà được thưởng,
biết đâu lại nổi danh. Tôi không dành đâu ạ. Nhưng việc của cô Tô, tôi sẵn lòng giúp hết sức. Cô Tô, cô sao thế? Không sao đâu. Đi chuẩn bị lương thực đi, cứ như cũ mà chuẩn bị. Không cần đâu ạ. Thật đấy ạ. Lương thực lần trước, tôi với bà đủ ăn nửa năm. Tôi đến vì sợ cô thiếu quả rừng. Người lại mệt mỏi, tôi không xin lương thực. Thế là gì? Ôi, đẹp quá. Tổng tài lạnh lùng bị cậu trai quê làm đỏ mặt. Đúng là trái ngược thật. Đã không lấy lương thực, thì đổi cái khác. Ôi mẹ ơi, nhà cao tầng sang quá. Hơn cửa hàng bách hóa gấp trăm lần. Thưa cô Tô, tới nơi rồi ạ. Cô cứ yên tâm, tôi sẽ lo cho cậu Tuấn Dương. Sắm sửa quần áo mới, đảm bảo cậu ấy sẽ rất bảnh bao. Nói bậy nào. Cô Tô ngại ngùng đáng yêu quá. Khẩu xà tâm Phật, ngọt ngào quá đi. Đây, làm gì thế? Tóc tôi vẫn ổn mà. Tuấn Dương, cắt tóc cho gọn gàng, trông sẽ bảnh hơn đấy. Nghe lời là tốt rồi. Anh trai, thử bộ vest này đi, trẻ trung, hợp với anh lắm. Vâng. Tuấn Dương, anh thử đồ đi, tôi ra ngoài nghe điện thoại chút. Anh thử chiếc đồng hồ này xem. Cái này, đắt tiền quá, tôi không quen đeo. Không quen hay là không có tiền mua? Đồ nhà quê hôi hám. Mà cũng đòi đụng vào đồng hồ xịn à? Đồng hồ này tôi lấy. Gói lại cho tôi. Triệu Vạn Phong tôi muốn, cô dám không đưa? Nhìn cái bộ dạng nghèo hèn của ông kìa. Chắc đến một viên kim cương trên đồng hồ này, ông cũng chẳng mua nổi đâu, cút ngay, đừng có làm chướng mắt tôi. Mẹ kiếp. Chửi đấy, thì sao nào? Loại bò ra từ xó núi, không nên xuất hiện ở đây. Này anh, xin đừng. Câm mồm. Thằng danh còn ở đâu ra thế? Sao ông lại đánh người? Xin lỗi cô ấy đi. Ôi chà, không ngờ đấy, đồ nhà quê mà vẫn đòi làm anh hùng à? Chắc mày chán sống rồi. Lên cho tao. Dừng tay lại. Trợ lý Tình. Thiếu gia Triệu đánh người trong khu thương mại của Tô Thị. Lại còn bắt nạt nhân viên, lại còn nhục mạ khách hàng. Nhà họ Triệu dạy dỗ ông thế sao? Trợ lý Tần sao lại ở đây? Lẽ nào Lệ Lệ cũng ở đây? Tuấn Dương, cậu tới rồi. Tổng giám đốc Tô nhắc cậu mãi. Là cậu, sao lại là cậu? Chúng ta quen nhau à? Quẹt thẻ cho vị này. Gói hết quần áo trên người cậu ấy, cả chiếc đồng hồ kia nữa. Vâng, trợ lý Tần. Tôi làm ngay. Đây là thẻ đen vô hạn. Thẻ của chủ tịch tập đoàn Tô. Thằng này có quan hệ gì với Tô Lệ Lệ? Đúng như ông nghĩ đấy. Không thì sao sếp lại bảo tôi chăm sóc cậu ấy? Còn đưa cả thẻ đen cho cậu ấy. Không thể nào, Tô Lệ Lệ là ai chứ? Sao lại để mắt tới thằng nhà quê này? Đừng có lừa tôi. Triệu Vạn Phong, nghĩ kỹ trước khi làm. Nếu gia chủ biết ông đắc tội sếp tôi, khiến hợp đồng bị hủy bỏ, sau này ở nhà họ Triệu, ông còn chỗ đứng không? Dọa ăn đấy. Tô Lệ Lệ là ai? Nắm giữ cả gia sản nghìn tỷ.
Nhà họ Tô là danh gia vọng tộc, mắt cao hơn đầu. Sao cô ta lại để mắt tới thằng này? Tôi hiểu rồi. Thằng này là nhân tình của cô à? Cô mượn danh Tô Lệ Lệ, dùng tiền nuôi trai bao, còn dám lấy nhà họ Tô dọa tôi. Trợ lý Tần, cô mà bí quá, thì tìm tôi này. Tôi hơn thằng nhà quê này nhiều. Không được bắt nạt chị Tần. Chị Tần đừng sợ, em sẽ bảo vệ chị. Chà, cậu em được đấy. Trông đáng tin cậy đấy. Mày dám đá tao? Tao cho mày chết. Bọn bay đứng được ra đó làm gì? Lên hết, phế thằng này cho tao. Chị Tần, chị giỏi quá. Tất nhiên rồi. Tôi là đai đen cửu đẳng đấy. Còn học cả nhu thuật. Mấy đứa này chẳng đáng bận tâm. Chị giỏi quá. Cậu Triệu, giờ còn muốn tôi tìm cậu nữa không? Mày đợi đấy. Cậu dám dùng thẻ đen của Lệ Lệ, lại còn dám động tay với đối tác của tập đoàn Tô Thị. Tôi sẽ đi mách Lệ Lệ ngay. Tôi sẽ bắt cô ấy đuổi việc cậu. Cút. Mày nhớ đấy. Chuyện này chưa xong đâu. Tao không để yên cho mày đâu. Chị ơi, em có gây rắc rối cho chị không? Biết là gây rắc rối rồi à? Thế mà vừa rồi còn dám đá nó bay đi. Gan cậu cũng lớn thật đấy, khác chứ chị. Nó bắt nạt chị, còn nói lời khó nghe. Em không thể đứng nhìn nó bắt nạt chị. Đúng là đứa trẻ đáng yêu. Chị nói gì cơ? Không có gì, em đừng lo. Triệu Vạn Phong chỉ là thằng công tử bột, nhà họ Triệu chẳng là gì so với nhà họ Tô. Hơn nữa nó là kẻ đối lý, chẳng làm nên trò trống gì đâu, đừng vì kẻ không đâu mà mất vui. Đi, mình đi thử đồ tiếp nào, chị ơi. Chẳng phải mình đi thi nấu ăn sao? Cần gì phải mặc đẹp thế? Quan trọng là nguyên liệu, là món ăn mà. Đến lúc mặc tạm bộ đồ bếp là xong. Không, nguyên liệu mới quan trọng. Người nấu cũng phải đẹp chứ. Mình phải làm cho ra dáng, tạo ra không khí nên ăn mặc phải chỉn chu. Bộ này, cả bộ kia nữa, lấy hết đi. Trời ơi, đó là tổng giám đốc Tô phải không? Đẹp quá đi mất, đúng là nữ giám đốc số 1 Giang Thành. Khí chất này không ai bằng. Người đến chưa? Tổng giám đốc Tô sắp đến rồi. Tôi vừa nhận tin. Đã vào hội trường rồi. Bộ cánh hôm nay, cộng thêm bất ngờ tôi chuẩn bị. Lệ Lệ chắc chắn sẽ nhìn tôi bằng con mắt khác. Nhìn kia, tổng giám đốc Tô chủ động tới chỗ cậu Triệu. Nhà họ Tô và nhà họ Triệu hợp tác bao năm. Môn đăng hộ đối, cậu Triệu theo đuổi cô ấy lâu thế rồi. Xem ra chuyện này 9 phần 10 là thành. Lệ Lệ cuối cùng cũng chủ động lại gần tôi, chẳng lẽ hôm nay thành thật sao? Chờ tí nắm tay công khai. Hắn dám ngó lơ tôi. Lệ Lệ, tôi biết cô chán ăn, nên tôi đã đi bái sư. Bậc thầy Pai, sau này tôi nấu cho cô. Bậc thầy Pai là huyền thoại. Nghe nói học trò ông ấy, toàn làm bếp trưởng khách sạn. Triệu Thiếu thật giỏi. Đúng là con nhà giàu. Dù hay chơi bời, nhưng khi nghiêm túc thật đáng nể. Triệu Thiếu si tình quá. Hừ, vẫn là mặt mũi ông cụ. Lần này Lệ Lệ đổ rồi. Tránh ra. Trời, cậu này là ai? Đẹp đôi với cô Tô quá. Quá xứng đôi.
Trai tài gái sắc, trời sinh một cặp, chị Tô, tôi tới rồi. Ừ. Trông được đấy. Sếp lạnh lùng khen người. Đẹp đôi quá, ngọt quá đi. Thôi thôi, đợi lát nói chuyện. Tuấn Dương, lại đây điền đơn. Sắp vào rồi. Khoan, cậu đi thi à? Có thầy dạy không? Cũng có. Trước từng học một thầy. Thầy tên gì? Nói nghe xem. Chỉ là thầy thường thôi. Họ Tùy. Họ Tùy à? Đừng bảo thầy cậu là Tùy Thế Hung. Đại sư Tùy đó. Vua bếp nước mình đấy. Không phải. Chỉ là thầy thường thôi. Không giỏi thế đâu. Hóa ra hạng xoàng. Thế tôi hỏi cậu bậc mấy? Cuộc thi này là thi chính quy. Phải có bằng mới được thi. Cậu đủ tư cách không? Cân bằng à? Lại còn thế nữa. Cậu còn chẳng có bằng. Chẳng có tư cách dự thi. Bảo vệ, đuổi kẻ không có tư cách này đi. Đuổi cổ nó ra ngoài. Xem ai dám động vào anh ấy. Trời ơi, cô Lệ Lệ vốn lạnh lùng. Mà lại bênh vực đàn ông. Họ là quan hệ gì thế nhỉ? Lệ Lệ. Sao cô lại bênh nó? Thế mà không nhìn ra à? Tuấn Dương đã ra mắt gia đình rồi. Trời, ra mắt cả nhà rồi cơ à? Sắp đính hôn rồi sao? Thảo nào cô ấy bênh thế? Hóa ra là cháu rể ông Tô. Tôi nhớ ra rồi. Mấy hôm trước, ông Tô khoe với bố tôi. Tìm được cháu rể ưng ý rồi. Chẳng lẽ là cậu ta? Thằng nghèo kiết xác. Tao không tha cho mày đâu. Chào mừng quý vị đến với cuộc thi. 5 thí sinh, 60 phút. Mỗi người 3 món. Bốc thăm chọn nguyên liệu. Ai trước được trước. Hết nguyên liệu thì thôi. Nguyên liệu thượng hạng toàn cầu. Giờ bắt đầu bốc thăm. Người đầu là Pai. Có gì đó sai sai. Sao thế? Lâm Tuấn Dương thứ 5. Quả nhiên bị chơi xấu. Thảo nào Tuấn Dương đen đủi thế? Hộp trong suốt mà. Giấy giống hệt nhau. Giữa thanh thiên bạch nhật, sao chúng gian lận được? Giấy có thể đã ướp lạnh. Trọng lượng khác nhau. Sơ là biết ngay. Khốn thật, vạch trần cũng vô ích. Giấy bị xé rồi. Chỉ cần chạm vào, nhiệt độ mất hết rồi. Chết không đối chứng, không được, bất công quá. Phải dừng lại ngay, bắt chúng bốc lại. Với thế lực nhà họ Tô, chúng không dám cãi. Chưa vội. Nhìn cậu ta kìa. Còn mỗi đống đổ bỏ, thì thố gì nữa. Tại cậu ta bốc cuối. Toàn đầu bếp danh tiếng. Cậu ta không có cửa thắng. Thua cũng là lẽ thường thôi. Cũng phải. Xong phần chọn nguyên liệu. Cuộc thi bắt đầu. Đến dầu cũng không có. Xem cậu nấu nướng thế nào. Nó gian lận, dầu đâu ra thế? Đúng đấy. Vừa rồi dầu bị lấy sạch rồi. Dầu này từ đâu chui ra vậy? Tôi nhớ nó chỉ nhặt đồ thừa thôi. Chẳng lẽ tôi biết rồi? Trò này tôi thấy rồi. Chắc là mỡ lợn từ thịt ba chỉ. Mỡ lợn cái gì? Tôi đã dặn không để lại thịt rồi. Nó lấy đâu ra chứ? Thế là tự khai rồi. Tôi nói nhầm. Ý tôi là nó không có thịt, không thể có mỡ đâu. Chắc chắn gian lận. Nếu nó không gian lận, tôi ăn sống cái nồi này. Không phải mỡ lợn, là dầu máy. Tôi hỏi trọng tài rồi, đồ ở khu nguyên liệu đều được chọn. Đúng thật. Chết tiệt. Định làm cho nó ghê cổ thôi. Chẳng ngờ, tôi nhớ có người vừa nói. Nếu không gian lận thì sao nhỉ? Tôi chỉ nói đùa thôi mà. Đừng có chấp, chán lắm. Đã đánh cược mà giờ định quỵt à? Chơi xấu người ta rồi còn ra mồm. Thật mất mặt, thắng thì đã sao?
Ba vị giám khảo đó khó tính lắm, sơn hào hải vị gì chẳng nếm qua, thằng nhà quê như cậu làm được trò trống gì, muốn thắng à, nằm mơ đi. Đúng là thầy Pai, đầu bếp tài ba. Nguyên liệu thượng hạng, tay nghề đỉnh cao, từng bước đều là nghệ thuật. Món Pháp của thầy Pai là đẳng cấp quốc yến. Ba món này bày ra là thắng nửa phần rồi. So ra mấy người kia kém xa quá. Chưa kể đến cậu thanh niên kia. Nguyên liệu với tay nghề chênh lệch quá. Dao pháp này, hình như từng thấy ở đâu rồi. Thưa quý vị khách quý, giờ là phần nếm thử hồi hộp nhất. Đầu tiên, xin mời thầy Pai, ứng viên vô địch. Trình bày tác phẩm để đời của thầy. Thật hoàn hảo. Đại sư Pai, đưa món Pháp lên tầm cao tinh tế. Món nào cũng tuyệt hảo. Thầy Pai được 99 điểm. Đúng là đầu bếp hàng đầu. Khó mà vượt qua được. Xem ra ngôi quán quân, chắc chắn thuộc về thầy. Đã có 4 người thi xong. Hiện tại, thầy Pai vẫn dẫn đầu. Quán quân chắc là thầy rồi. Tổng giám đốc Tô nếm thử không? Đồ Tây của thầy thật danh bất hư truyền. Khỏi, cô ăn đi. Thầy nấu ngon thật. Vị rất đậm đà, dư vị khó quên. Tuấn Dương chỉ dùng đồ thường. Liệu có thắng nổi không? Cuối cùng, mời Lâm Tuấn Dương lên trình bày món ăn. Cơm nhà mà cũng đòi thi quốc tế. Thường quá. Chẳng cùng đẳng cấp. Thằng nhà quê này chỉ tổ mất mặt. Đây là món mày dày công làm ra à? Đây là đấu trường quốc tế đấy. Đồ rẻ tiền này mà cũng đem ra đây. Thật nực cười. Món này mà cũng bày lên bàn giám khảo. Thật phí thời gian. Khỏi nếm đi, chẳng ra sao cả, không điểm. Món ăn tầm thường. Quán cơm bụi nào cũng làm được. Mà cũng dám thi. Tôi nghe nói rồi, Lâm Tuấn Dương này là người của tập đoàn Tô Thị. Chẳng qua tuyển chọn gì cả. Toàn đi cửa sau. Hèn gì dám mang món này ra lừa người. Hóa ra là dừa hơi. Cứ tưởng cuộc thi này phải công tâm lắm. Ai ngờ lại có kẻ lợi dụng trà trộn vào. Tôi nghi ngờ lắm. Cuộc thi này có chuyên nghiệp không? Lâm Tuấn Dương, xem cậu xoay sở thế nào. Dựa vào Tô Lệ Lệ thì đã sao? Nấu dở thì vẫn cứ là mất mặt. Chẳng phải Tô Tổng bị chán ăn sao? Sao lại ăn món này trước mặt mọi người? Ăn thật kìa. Tô Tổng muốn chống lưng cho cậu ta à? Nữ tổng tài lạnh lùng. Quyết bảo vệ thằng bé nghèo. Cái này, lạ quá. Dù sơn hào hải vị hay món thường ngày. Phải nếm thử mới biết ngon dở. Món ăn không phân cao thấp, ngon là được. Đó mới là cái gốc. Giám khảo nuốt không trôi món này rồi. Đồ lừa bịp, đúng là không ra gì. Giờ thì nhục mặt chưa? Thanh tao thuần khiết. Đây mới là tinh hoa ẩm thực. Giao pháp tuyệt đỉnh, nước trong vị đậm, mỹ vị nhân gian, là tôi nhìn nhầm rồi. Hương vị quá thượng hạng. Không thể nào, không thể nào. Món cải thảo này. Nước trong vắt, cải thảo mềm ngọt, tươi mà không ngấy, đúng là tinh hoa quốc túy. Đậu phụ văn tư thái quá khéo, kỹ thuật không chê vào đâu được. Gà cung bảo cay nồng thơm phức, thịt gà mềm mượt, nêm nếm quá chuẩn xác, mỹ vị đích thực. Điểm 10, lại là điểm 10. Lần đầu tiên có điểm 10 trong cuộc thi. Trời ơi, mấy món cơm thường này, thắng cả món Tây rồi. Không thể nào, tôi thua một kẻ vô danh sao?
Thua rồi, tâm phục khẩu phục. Lâm Tuấn Dương, tài thật. Tôi xin bái phục. Bác quá khen rồi, chỉ là món thường thôi. Sư phụ, sao người binh nó? Tôi không tin, gian lận. Chắc chắn là gian lận. Tôi không phục, đây là dàn xếp. Láo xược. Chúng tôi là hội viên cốt cán. Chỉ xét món ăn, không tư vị, đường đường chính chính. Sao để cậu vu khống? Chu Bình Nghĩa không chỉ là hội trưởng hội ẩm thực, còn là người sáng lập tập đoàn Chu Thị, chủ tịch danh dự thương hội. Tập đoàn con trai tôi nắm giữ, đang hợp tác sâu với nhà họ Triệu. Chủ tịch Chu, tôi không cố ý. Tôi sai rồi, xin tha cho tôi. Alo, Minh Hiên, hủy hết hợp tác với nhà họ Triệu. Dừng mọi dự án ngay. Không bao giờ ký lại, chủ tịch tha cho tôi. Xin đừng cắt hợp tác. Nhà họ Triệu mà mất hợp tác, bố tôi giết tôi mất. Tự làm tự chịu. Nhà họ Triệu cầu tôi nhận cậu. Tôi mới cân nhắc. Nhưng giờ xem ra, cậu tâm tình bất định, chẳng có đức hạnh gì. Duyên thầy trò chấm dứt. Thầy ơi. Đừng bận tâm làm gì, nó tự làm tự chịu thôi. Cô Tô, tôi giúp được cô rồi chứ? Ừ, cậu làm tốt lắm. Giúp tôi việc lớn rồi. Cô Tô, tôi muốn hỏi. Cô nhạy cảm với gia vị thế sao? Tuấn Dương nấu cơm thường thôi. Nguyên liệu cũng chung cả. Sao cô ăn ngon thế? Thực ra là, thôi bỏ đi. Dù vì lý do gì, ngon là được rồi, đi nhận giải thôi. Rau có đẹp mấy, không bán được cũng phí. Cửa hàng thu mua giá thấp quá. Lỗ vốn mất thôi, rau cỏ tính sau đi. Phải lo trồng lúa thôi. Đại đội lại bắt khai hoang mở rộng diện tích mà mình chỉ toàn cuốc tay. Biết bao giờ mới xong, khó khăn của bà con tôi biết cả. Tôi cũng đã lên công xã xin trâu cày, nhưng giờ trâu hiếm lắm. Mười mấy làng tranh nhau. Làng Ngõa Diêu mình nghèo, chẳng đến lượt đâu. Đầu ra cho rau khó quá. Chỉ đành bán cho hợp tác xã. Có gì mà phải lo. Lâm Tuấn Dương ấy, nó chẳng phải quen được ông chủ lớn trên phố sao, mối lái rộng lắm, để nó lo đi, vừa lo được lương thực, vừa kiếm được phân bón, vài con trâu với bán rau làm khó được nó sao? Lưu Ngọc Chi, cô định bụng dạ gì thế? Tuấn Dương có mối thật, nhưng nó đâu phải thần tiên. Nó mới là thằng bé, bôn ba ngoài đó khổ lắm rồi. Cô còn cứ chèn ép nó, cô còn là người không đấy? Tôi đang khen cháu trai cô giỏi mà. Chuyện đầu ra với trâu cày, để tôi thử xem. Tuấn Dương khéo tay thật, chẳng kém gì đầu bếp thượng hạng. Đương nhiên rồi, lão Chu Bình Nghĩa đó vốn kiêu ngạo, cả đời lão chẳng mấy khi khen ai, thế mà lần này lão gọi điện, khen Tuấn Dương hết lời, còn mời cậu ấy vào hội ẩm thực. Thật là nở mày nở mặt cho ông. Cháu cũng thấy vậy chứ? Vâng ạ. Được, quyết vậy đi. Quyết gì cơ à? Mọi người nói gì thế? Ông đang hỏi là ngày đính hôn của cô và Tuấn Dương. Lệ Lệ, có Tuấn Dương bên cạnh. Ông cũng yên lòng rồi. Giấy kết hôn cứ để vài năm nữa. Tuấn Dương chưa đủ tuổi, nhưng cứ đính hôn trước đã. Sớm sinh cho ông đứa chắt. Ông trông cho. Ông nói linh tinh gì thế? Cháu với Tuấn Dương mới quen nhau, sao nói chuyện đính hôn dễ dàng thế? Tuấn Dương đến cửa rồi kìa, con bé bình thường lạnh lùng. Gặp chuyện của Tuấn Dương lại cuống, xem chừng là ưng rồi. Chỉ là không biết Tuấn Dương nghĩ sao về Lệ Lệ. Đừng để mình ta mong đợi. Ông cứ yên tâm. Ông xem cái này là rõ. Tô Tổng, đẹp chứ? Lệ Lệ, có Tuấn Dương giúp con. Ông cũng yên lòng. Giấy kết hôn cứ từ từ. Tuấn Dương còn trẻ, nhưng đính hôn trước đã. Mau sinh cho ông chắt bế. Ông trông cho. Ông nói gì thế? Con với Tuấn Dương mới quen,
đâu thể nói đính hôn là xong. Tô tổng, đẹp chứ? Tôi. Anh đến rồi. Vâng, tôi có việc nhờ chị và ông. Vào nhà đi anh, ngoài đó nắng lắm. Tuấn Dương đến rồi. Ngồi đi cháu. Người nhà cả mà. Có khó gì cứ nói, chúng tôi sẽ giúp hết sức. Phải không Lệ Lệ? Tất nhiên rồi. Ông thật là tinh quái. Ông, chị Lệ Lệ. Nhờ ơn hai người làm mưa nhân tạo, giải quyết được hạn hán ở thôn Ngoã Diêu. Năm nay lúa rau được mùa lớn, nhưng chẳng bán được. Sắp tới chúng tôi định khai hoang. Chỉ dùng sức người thì vất vả quá, nên muốn tìm vài con trâu cày. Trâu cày sao? Thời buổi này rồi, chẳng phải đã cơ giới hóa hết rồi sao? Chắc tại thôn tôi hẻo lánh quá, lại còn thiếu vốn nữa. Chuyện nhỏ thôi. Rau của thôn cậu, tập đoàn Tô Thị bao tiêu hết, bao nhiêu cũng lấy. Tuyệt đối không ép giá, đúng đấy, rau Tuấn Dương mang tới. Còn hơn hẳn mấy loại rau gắn mác, hữu cơ ngoài kia, tốt gấp 10 lần. Nhập về là bán chạy ngay, đúng, cứ lấy danh nghĩa Tô Thị mà bán. Quảng bá là rau sạch tự nhiên. Đơn hàng sẽ tới tấp ngay. Cảm ơn chị. Cảm ơn ông. Cảm ơn chị. Tôi thay mặt cả làng cảm ơn mọi người. Đừng khách sáo. Còn mấy việc kia cũng dễ thôi. Tập đoàn Tô Thị có công ty nông nghiệp. Máy cày, máy tưới tôi lo đủ cả. Tuấn Dương, về rồi đấy à? Ông chủ trên phố ấy, họ có chịu mua rau cho mình không? Đúng đấy Tuấn Dương, việc này xong chưa? Nói gì đi chứ? Chắc hỏng rồi. Tôi đã bảo mà, đâu có dễ. Thôi bỏ đi. Rau quê vốn chẳng đáng mấy. Người ta chê cũng phải thôi. Tôi biết ngay mà. Thằng danh con nhà quê, mà đòi với tới ông chủ lớn à? Chắc chỉ đi chơi bời thôi. Đi mấy ngày rồi về, làm bộ làm tịch. Ngọc Chi, cô bớt lời đi, việc nào mà chẳng khó. Nó còn trẻ mà chạy vậy được thế là tốt rồi. Cố gắng mà không xong thì cũng bằng thừa. Tôi thấy là do kém cỏi thôi, lại còn khoe mẽ. Nổ cho vang trời. Tuấn Dương đừng để bụng. Chưa làm được cũng không sao. Chẳng có gì xấu hổ, cùng lắm tính cách khác. Ai bảo không xong? Tôi chỉ đang nghĩ, sao làng mình đắt hàng quá. Đơn hàng nhiều quá, sợ làng mình không cung ứng kịp. Tuấn Dương, cháu nói gì? Đơn nhiều không? Không phải hỏng, là đơn nhiều quá. Ôi, thành công rồi. Thành thật rồi. Tuấn Dương giỏi quá. Rau làng mình bán được rồi. Vâng, mọi người xem. Đây là đơn ông chủ ký. Từng khoản rõ ràng cả. Tuấn Dương là phúc tinh của làng ta. Phúc tinh gì? Thôi thôi, đừng nói nữa. Tuấn Dương làm được việc lớn rồi. Nó cố tình đấy. Cố tình xem tôi làm trò cười, cố tình làm nhục tôi, đắc ý cái gì chứ? Có đơn thì đã sao? Tôi hỏi, đã mượn được trâu chưa? Trâu chưa mượn được thật, tôi biết ngay mà. Không mượn được trâu chứ gì, có mỗi cái đơn thì làm gì? Không trâu cày thì lấy gì mà trồng rau? Đến lúc không có hàng rau thì nhục mặt. Ngọc Chi, cô nói năng cho phải lẽ, trâu cày quý giá thế nào chứ? Cả công xã đều thiếu, đại đội còn chẳng mượn được, Tuấn Dương kiếm được đơn là giỏi lắm rồi. Nó đã hứa chắc nịch là giải quyết được. Giờ không làm được là khoác lác, là lừa mọi người. Trâu đúng là chưa mượn được. Nhưng tôi đâu nói là không cày được. Mọi người nhìn xem cái gì kia. Ôi mẹ ơi, cái quái gì thế này? Máy bay chiến đấu à? Sao ổn thế? Máy bay gì chứ? Tôi thấy giống xe tăng. Sắp bắn pháo rồi à? Tuấn Dương, chạy mau con ơi. Không phải máy bay đâu, cũng chẳng phải xe tăng, đây là máy cày, đồ tốt giúp ta cày cấy đấy. Máy cày. Trước giờ toàn thấy máy cũ nát. Đâu có to và mới thế này. Đừng nói là ở huyện. E là trên tỉnh cũng chẳng có đồ quý thế này. Tuấn Dương giỏi thật đấy. Đồ hiếm thế mà cũng kiếm được. Thật không thể tin nổi. Thần kỳ quá, có máy cày này rồi. Sau này khỏi lo cày cấy nữa.
chẳng cần dùng sức người đào đất nữa. Tốt quá. Làng Ngõa Diêu hết khổ rồi. Tuấn Dương đúng là phúc tinh của làng. Ai đó bảo cháu tôi không mượn nổi trâu, không làm nên trò trống gì, giờ xem ai mới là kẻ mất mặt. Tự vào miệng đi. Bà, ôi, nếu ngày trước không đuổi Tuấn Dương đi, nhà họ ta có phải đã được nhờ rồi không? Ông thở dài cái gì? Hối hận rồi à? Ông cứ việc đuổi tôi đi, đưa nó về nhà mà ở, tốt nhất là đào mộ vợ cũ ông lên, rồi đóng cửa mà sống với nhau. Tôi không có ý đó. Tôi thấy ông chính là có ý đó. Hôm nay tôi đưa Hạo Hạo về ngoại, khỏi phải chịu cái cảnh này với ông. Đủ rồi, tôi mới bảo không có ý đó. Được, giờ ông giỏi rồi nhỉ? Dám quát tôi à? Tôi đánh chết ông, đồ không có lương tâm. Đủ rồi. Đừng có làm trò cười. Đi mau đi. Đi nhanh, đừng làm phiền chúng tôi. Tuấn Dương, thay mặt dân làng, cảm ơn cháu. Có máy cày này rồi, làng mình không lo thiếu người cày nữa. Cảm ơn Tuấn Dương, cháu đúng là cứu tinh của làng ta. Đội trưởng, bà con đừng vội cảm ơn. Chưa hết đâu. Không chỉ máy cày, còn nữa đấy. Mở máy đi. Ôi mẹ ơi! Rau này tốt quá. Tôi cấy cấy nửa đời người, chưa thấy rau nào tốt thế này. Chẳng phải sao, vừa to vừa đỏ, nhìn thích mắt thật. Nhờ nước và phân bón của Tuấn Dương cả. Không thì làm sao trồng được thế này. Tuấn Dương đúng là phúc tinh của làng ta, chẳng những giúp ta cầu mưa, còn giúp khai hoang trồng cấy. Rau màu mới tốt tươi thế này, Tuấn Dương à? Cháu giúp cả làng ta một việc lớn rồi, có đám rau này làm vốn, bà con ta mới có đồng ra đồng vào, chẳng còn lo cảnh đói kém nữa. Tuấn Dương nhà tôi giỏi thật. Xem lúa tốt gấp 10 năm ngoái. Thân chắc, bông chĩu hạt. Năm nay chắc chắn được mùa nhất. Làng ngói ta sắp đổi đời rồi. Chào bà Tô, cảm ơn bà đã nhận lời phỏng vấn. Được biết, sản phẩm nông nghiệp sạch của tập đoàn Tô Thị đều là hàng hữu cơ tự nhiên, có phải do bà và đầu bếp Lâm Tuấn Dương cùng hợp tác tạo ra? Điều này có đúng không? Đúng vậy, tên thương hiệu lấy từ tên Tuấn Dương và Lệ Lệ. Ý nói về hương vị nguyên bản tự nhiên, bà Tô, trên mạng đang có nhiều lời đồn rằng cuộc thi ẩm thực quốc tế vừa qua chỉ là một màn kịch dàn dựng nhằm dọn đường cho sản phẩm hôm nay. Thậm chí có người còn tố cáo Lâm Tuấn Dương còn chẳng có bằng đầu bếp, cái danh đầu bếp kia chỉ là hư danh, toàn là chạy cửa sau cả. Cô giải thích sao? Thứ nhất, thầy Lâm Tuấn Dương đã là hội viên chính thức của hội ẩm thực. Tay nghề và tư cách của thầy đều đã được hội trưởng Chu Bình Nghĩa đích thân xác nhận, giới chuyên môn đều biết. Thứ hai, tại cuộc thi ẩm thực quốc tế, món ăn của thầy Lâm đã thuyết phục mọi giám khảo, ngay cả đầu bếp Pháp Pai cũng phải tâm phục khẩu phục. Chắp tay nhận thua, mọi thứ đều công khai, minh bạch, sao gọi là chạy cửa sau? Nông sản Toái Yên không hề là trò quảng cáo. Đây là báo cáo kiểm định của cơ quan nhà nước. Cứ việc kiểm chứng. Xem ra tin đồn thất thiệt đã làm mọi người hiểu lầm. Chỉ là hiểu lầm thôi. Mời nhà báo nếm thử xem, ngon hay không, vị sẽ trả lời. Ngon quá. Rau tươi ngọt quá, cơm thơm đậm đà. Đây mới là vị ngon thuần khiết. Tôi tin nông sản Toái Yên rồi. Quả danh bất hư truyền. Anh đến từ bao giờ? Sao không qua đây? Tôi mới tới, thấy cô bận nên không dám làm phiền. Cảm ơn cô đã nói đỡ cho tôi. Anh vốn có thực lực mà. Hơn nữa, đây cũng là thành quả của chúng ta, phải giữ gìn chứ. Lần này tôi mang hàng mới tới. Lệ Lệ, chúng tôi tới rồi đây. Nhanh lên, chúng tôi tới mua nông sản đây. Chậm chân là hết hàng đấy. Mọi người không biết đâu, tôi ăn nông sản này nửa tháng rồi, da rẻ mịn màng hẳn ra, mụn cũng hết sạch, còn hiệu quả hơn mỹ phẩm đắt tiền. Lệ Lệ, đây là Lâm Tuấn Dương, đầu bếp cô nói à? Người thắng cả pai đó hả? Trông cậu ta hiền lành quá. Vừa biết nấu ăn lại biết làm nông sản này đúng là quý thật. Anh Lâm, tôi là của anh đấy. Anh nấu ăn ngon quá. Nông sản thì tuyệt vời. Cho xin cách liên lạc đi, để tôi đặt hàng mỗi ngày.
Đừng trêu cậu ấy nữa, cậu ấy hay ngại lắm. Trời ơi, Lệ Lệ biết bênh người rồi. Chưa thấy cô quan tâm ai thế bao giờ. Khác biệt quá nhỉ. Chà, xem ra cô chủ lạnh lùng của chúng ta động lòng thật rồi. Các cô đừng trêu nữa. Toái yên các cô cần đây, nông sản sạch tôi để ở kho sau rồi. Chậm là người ta lấy hết đấy. Rau sạch của tôi, đừng ai tranh. Để phần ngũ cốc cho tôi. Quả rừng của tôi nữa, ai tranh tôi cự đấy. Lệ Lệ, Tuấn Dương, chúng tôi đi đây, hết hàng chúng tôi lại tới. Tuấn Dương à, lần sau nhớ để phần nhé, tiền đây, cầm lấy đi. Thiếu cứ bảo nhé. Tiền bán nông sản đấy. Phần của cậu, cầm lấy đi. Chị Lệ Lệ, tôi không cần tiền này. Lại không lấy tiền. Tuấn Dương, cậu thật thà quá đấy. Nhiều tiền thế mà không lấy. Tiền anh không cần, lương thực các chị cũng đủ rồi, nhưng không thể lấy không của cậu. Hay là đổi hàng? Đổi hàng lấy hàng thế nào? Đổi hàng lấy hàng cũng được đấy. Nhưng tôi chẳng biết đổi lấy gì. Anh còn chẳng biết mình muốn gì. Tôi biết sao được. Tôi có cách này hay lắm. Anh thấy sao? Được, đổi cái này đi. Cảm ơn chị nhiều. Sao cô Tô lại đổi cho Tuấn Dương mấy thứ này? Thằng Dương đi bán rau trên phố lâu rồi. Sao chưa về nhỉ? Cả làng trông cả vào nó đấy. Đừng có xảy ra chuyện gì. Ôi giời, xe Phượng Hoàng kia. Của hiếm trong làng mình đấy. Lại còn đồng hồ nữa. Nó lấy đâu ra đồ quý thế này? Xe này còn mới hơn xe cán bộ xã. Làm màu làm mè gì? Chắc chắn là lấy tiền bán rau. Đi mua đồ sang chảnh khoe mẽ rồi. Tiền rau của các người mất trắng rồi. Không thể nào, nó không phải người thế. Không à, thế xe này ở đâu ra? Đồng hồ ở đâu ra? May mà tôi còn nước cờ này, đem rau đi muối hết rồi. Chẳng cho thằng danh đó nữa, còn các người thì trắng tay. Các bác các thím ạ, cháu bán hết rau rồi. Đấy, cháu đã bảo mà. Tiền của mọi người đây à? Sao có thể thế được? Tốt quá, có tiền thật rồi. Tuấn Dương à, bác chẳng biết cảm ơn cháu sao cho hết. Sống nửa đời người, lần đầu bác cầm nhiều tiền thế này. Chưa bao giờ thấy sang thế này. Sướng quá đi mất. Đúng là đứa trẻ ngoan của làng ta. Sau này làng có việc gì cứ bảo bác. Chết tiệt, thật là chết tiệt. Sao nó lại bán được tiền thật chứ? Mẹ ơi, con cũng muốn tiền, con muốn ăn thịt. Con muốn ăn kẹo. Mẹ đưa tiền cho con. Câm mồm. Không có tiền nong gì hết. Mẹ đánh con, mẹ ơi. Chỉ biết khóc, nín ngay cho tôi. Tuấn Dương ơi, đồng hồ đẹp quá. Cho bố mượn đeo 2 hôm nhé, 2 hôm thôi, cả cái xe đạp nữa. Đạp đi khoe tí nào. Đồ vô dụng, chỉ giỏi ăn hại, lúc đuổi nó đi. Sao không nghĩ nó là con ông? Cút ra chỗ khác. Đừng có làm xấu mặt tôi. Đội trưởng, của bác đây. Bác có chuyện này muốn nhờ. Chẳng biết nói sao đây. Bác cứ nói đi ạ. Cháu làm được gì, cháu sẽ giúp bác. Đúng đấy. Bác muốn hỏi. Cháu giúp bác kiếm chiếc xe đạp này được không? Xe này cần tem phiếu, bác chịu không kiếm nổi. Chỉ thế thôi ạ. Xe này cháu biếu bác. Tuấn Dương, bao năm qua bác chăm sóc cháu và bà. Giúp hai bà cháu nhiều quá. Đây là cháu báo đáp bác. Cháu ngoan, thật là đứa trẻ ngoan. Bác cảm ơn cháu, bác đừng khách sáo. Thế sao được, Tuấn Dương, cháu cầm lấy tiền này. Bác không thể lấy không của cháu, không để cháu thiệt được. Cảm ơn cháu nhé. Tại sao chứ? Nó kiếm xe đạp, đồng hồ dễ ợt. Lại còn lắm tiền. Tôi không được lợi, thì nó cũng đừng hòng yên. Ở đây này. Kẻ đầu cơ tích trữ ở đây này. Lâm Tuấn Dương buôn lậu trục lợi. Thím đừng nói bậy. Tuấn Dương là phúc tinh của làng, sao lại là kẻ xấu, đâu gì chứ? Tuấn Dương phạm tội gì? Hừ, thằng danh này lừa chúng ta. Nó còn buôn xe đạp, đồng hồ. Đều là hàng nhà nước kiểm soát. Phải có tem phiếu,
Nó không phiếu mà bán, lại còn lấy tiền, đấy là đầu cơ tích trữ, là trọng tội đấy, Lưu Ngọc Chi. Đồ đàn bà thất đức. Tuấn Dương giúp làng bán rau. Nó có lỗi gì với làng ta, ghen ăn tức ở nên vu khống nó. Không sợ trời phạt à? Tôi vu khống gì chứ? Tôi thấy nó bán xe cho Chu Đại Lực, còn lấy tiền của nó. Đấy là bằng chứng buôn lậu. Hôm nay tôi phải trị tội nó. Ai báo án? Tội đầu cơ có thật không? Là tôi báo đấy. Chính Lâm Tuấn Dương bán xe chui, lén lút nhận tiền, đích thị là đầu cơ, bắt nó đi chứ. Đừng bắt cháu tôi, nó không làm gì sai, các bác đừng bắt bừa, Tuấn Dương bị oan đấy. Có gì về đồn rồi nói. Giải nó đi, các bác chờ chút, xe này tôi không buôn bán, tôi tặng đội trưởng để trả ơn. Bác ấy giúp bà cháu tôi nhiều, đây là quà trả ơn, tôi có hóa đơn đây. Khoan đã, đội trưởng. Hóa ra là cậu, tôi lấy danh dự đội trưởng đảm bảo. Lời Tuấn Dương là thật, tiền là tôi ép nó nhận. Nó làm việc cho làng, không hề trục lợi, hơn nữa, nó là thanh niên gương mẫu, sao đầu cơ được. Chúng tôi xin làm chứng. Tuấn Dương là người tốt mà. Sao có thể thế được? Đúng là vậy. Đội trưởng, đừng tin nó không chỉ buôn xe đạp, còn lén bán rau của làng cho người thành phố, đấy chính là đầu cơ tích trữ rõ ràng. Lưu Ngọc Chi, cô còn biết xấu hổ không? Tuấn Dương bán rau giúp làng lấy tiền, lương thực chia hết cho bà con rồi. Chẳng tơ hào một xu nào cả. Đồ đàn bà độc ác, tâm địa xấu xa, bản thân không có tài thì thôi, lại còn suốt ngày ghen ghét Tuấn Dương, chỉ giỏi đổ vấy cho người khác, tất cả im lặng. Tôi phổ biến chính sách nhà nước năm nay. Đội sản xuất được phép bán nông sản ra phố, cho phép thu mua nông sản dư thừa, vận chuyển nông sản ra thị trấn bán, nghĩa là Lâm Tuấn Dương bán rau giúp làng, là giúp người báo ơn, không hề trục lợi, hoàn toàn đúng chính sách. Vậy tôi vô tội, không truy cứu nữa. Tuấn Dương giỏi lắm, tôi biết ngay cháu trong sạch mà. Cháu tôi làm việc đường hoàng, đã ngay thẳng thì chẳng ai oan được. Không thể nào, các người bao che cho nó. Nó là kẻ đầu cơ trục lợi, là phần tử xấu. Đủ rồi, dựng chuyện à? Vu khống, hãm hại, kích động dân làng gây rối trật tự thôn xóm là phạm pháp. Tôi không có. Đội trưởng, tôi sai rồi, tôi không dám nữa đâu, xin ông tha cho tôi lần này, giải đi, giam giữ để thẩm tra. Đại Cường, Lâm Đại Cường, cứu tôi với, tôi không muốn bị bắt. Tôi không muốn vào trại giam. Ngọc Chi, cuối cùng cũng đón được cô ra rồi. Để bảo lãnh cho cô, nhà mình bao nhiêu tiền của, thóc gạo đều sạch bách, từ giờ hãy sống cho tử tế đi, đừng có giở trò nữa. Thế, nhà Tây kia là của ai? 3 tháng qua xảy ra nhiều chuyện lắm. Tuấn Dương, nhà mới của cháu xây oai thật đấy. Đồ điện đầy đủ cả, nhất cái làng ngói này rồi, nhờ cả vào thằng Tuấn Dương nhà tôi đấy. Nhà họ Long mình cuối cùng cũng ngẩng mặt lên được rồi, bà con làng xóm vất vả rồi. Tối nay thịt thà ê hê, rượu chè thoải mái. Thằng Danh suốt ngày chạy vào rừng, về là có tiền gạo, lại còn xây nhà mới. Không được, hôm nay phải làm rõ ngọn ngành. Mệt chết tôi rồi. Núi non gì mà xa thế, đường nào về thành phố nhỉ? Thằng Danh này lừa mình à? Ơ kìa, người đâu rồi, hang này mai làm à? Không được, đã theo đến đây rồi, không thể về tay không, nó vào được thì mình cũng vào được. Ôi mẹ ơi, nhà gì thế này? Đẹp như cung điện vậy. Chắc phải đại gia mới ở nổi. Trợ lý Tần của cô Tô, đây là đồ rừng mới hái, còn có cơm nhà tôi nấu. Tuấn Dương, xe này cậu giữ đi. Sau này đi lại cho tiện, xe sang mà đổi mấy món này. Mấy thứ đồ rừng mà đổi được xe sang. Cô chủ này chịu chơi thật. Lâm Tuấn Dương, thằng Danh này đúng là gặp may. Nó làm được, sao mình không? Chỉ là đồ rừng cơm hộp thôi mà, đến lượt tôi rồi. Ông chủ ơi! Mở cửa, tôi có nấm đây. Tôi cũng biết nấu ăn. Mở cửa mau. Sao thế? Cái gì đây?
Ai dám làm loạn ở đây? Từ từ, hỏi rõ đã. Quên chuyện Lâm Tuấn Dương rồi à? Nếu không nhờ cậu ấy nói giúp, anh suýt mất việc rồi. Cô quen tổng giám đốc? Quen chứ. Tôi mang cơm đến cho cô Tô. Tôi nấu ngon lắm. Trợ lý Tần ơi, tôi có cơm đây, cả nấm rừng nữa, tươi lắm. Cho cô Tô nếm thử đi. Đuổi đi. Sao thế? Sao không cho gặp? Tưởng mình là Tuấn Dương à? Đầu bếp Lâm, đồ này mà đòi vào đây. Nằm mơ à? Đầu bếp Lâm. Thằng danh đó mà là đầu bếp. Tổng giám đốc, đợi đã. Tôi là mẹ Lâm Tuấn Dương. Cô chủ này trông như tiên nữ vậy. Khí chất quá đi mất. Bác à? Bác bảo bác là mẹ Tuấn Dương. Mặc kệ, cứ bán lấy cô chủ này đã. Mượn danh Tuấn Dương thì có sao? Đằng nào tôi cũng đâu có nói dối. Ấy, đúng. Tôi chính là mẹ nó đây. Tôi cũng như nó, biết hái quả, biết nấu ăn, bác xem này. Kéo bà ta ra mau. Ấy. Sao thế này? Tôi vẫn ổn mà. Cô chủ, nếm thử đi mà. Đi. Tại sao chứ? Người giàu nào cũng thế à? Tổng giám đốc, mụ đó là kẻ ăn vạ chuyên nghiệp, đồ đàn bà quê mùa, thấy xe mình sang, cố tình bám lấy, định ứng tiền đấy. E là thật đấy. Ý cô là mụ ta thực sự là mẹ Tuấn Dương. Tổng giám đốc, cô không nhìn nhầm chứ? Mụ ta trông dữ dằn quá. Chẳng giống tính thật thà của Tuấn Dương chút nào. Không phải mẹ đẻ, là mẹ kế đấy. Mẹ kế sao? Sao chị biết à? Khoan đã chị gặp họ từ bao giờ thế? Sao tôi không hay biết gì? Tuấn Dương cũng chẳng kể chuyện nhà. Chỉ nhắc qua là cha cậu ấy đi bước nữa sau khi mẹ mất. Chưa đầy năm đã có con rồi. Trong nhà chỉ có bà là thương cậu ấy. Thì ra là vậy. Đúng là mấy đời bánh đúc có xương. Tuấn Dương ở quê khổ thật. Cái lão chủ này, chẳng có mắt nhìn người. Tôi nấu ngon hơn thằng đó gấp trăm lần. Đồ không biết thưởng thức, đáng đời không được ăn ngon. Cho chết đi, cút. Mù à? Lái xe kiểu gì thế? Đâm vào người ta rồi, đền tiền mau. Không đền tiền thì đừng hòng đi. Vừa rồi tôi nghe bà bảo là mẹ Tuấn Dương. Ai là mẹ thằng nợ đời đó? Tôi chẳng liên quan gì nó. Đừng có lôi tôi vào. Tôi cứ tưởng bà là mẹ Lâm Tuấn Dương. Định mời bà lên xe. Hợp tác chút việc. Xem ra tôi nhầm rồi. Ấy. Cậu nói gì thế? Tôi nghe nhầm đấy. Tuấn Dương phải không? Nó là con trai tôi là mẹ đẻ nó. Mẹ đẻ xịn đấy. Hóa ra là mẹ Tuấn Dương. Thất lễ quá, mời bà lên xe đi. Ta cùng trò chuyện. Mẹ ơi, hỏng rồi. Có chuyện lớn rồi. Thằng Tuấn Dương ấy. Nó gặp nạn rồi. Cháu tôi làm sao? Mau đưa tôi đi. Đại Cường, cháu tôi đâu? Nó đâu? Cho tôi xem. Mẹ, nó ở trong hang. Trong hang á, hỏng rồi. Tuấn Dương gặp nạn rồi. Phải về làng gọi người thôi. Gọi đội trưởng, gọi bà con giúp một tay. Hai ta sao cứu được Tuấn Dương? Mẹ ơi! Không cần đâu. Chỉ xây xát nhẹ thôi, chẳng sao đâu. Phiền bà con đi lại làm gì? Lỡ hết việc. Tuấn Dương đang đợi đấy.
Vừa vào đã kêu đại sự, giờ lại bảo nhỏ. Rốt cuộc là sao? Anh định làm gì? Các người. Tại thằng danh Lâm Tuấn Dương. Cản đường làm ăn. Đắc tội người không nên đắc tội. Hôm nay không đến lượt bà. Hai đứa bay, đồ lòng lang dạ sói. Dám hại cháu tôi. Tôi liều với các người. Thật sự phải làm vậy sao? Đó là mẹ mình đấy. Lâm Đại Cường, đồ vô dụng. Nhìn cho kỹ đi. Con mụ già và thằng danh đó. Có coi ông là cha không? Có coi ông là con không? Nó ở nhà ngói gạch. Ăn sung mặc sướng, vàng đeo đầy người. Còn tôi chỉ biết ăn cám. Bị người ta cười chê. Ông cam tâm sao? Nhưng thế là phạm pháp. Đội bắt được thì sao? Vàng nhiều thế này. Triệu Vạn Phong cho đấy. Người ta có quyền thế, tiền tiêu không hết. Lâm Tuấn Dương dám đắc tội. Sớm muộn cũng chết. Không làm theo lời cậu ta. Xử xong Vân Tĩnh Giao. Đến lượt nhà mình đấy. Nó giết mình dễ như chơi. Đứng đó làm gì, khiêng đi. Đưa người cho cậu ta. Cậu ta sẽ giữ lời. Đời ta sung sướng rồi. Bà ơi! Điện thoại. Chưa tìm thấy sao? Tìm 2 tháng rồi. Chẳng có tin tức gì. Thưa ông, chúng tôi đã dốc toàn lực. Lục tung mọi nơi rồi. Nhưng từ khi cậu ấy về quê, như bốc hơi khỏi nhân gian, mất liên lạc hoàn toàn. Liệu nó có gặp khó khăn gì không? Hay bị việc gì giữ chân? Dù nó gặp chuyện gì, cũng phải tìm bằng được. Lệ Lệ chán ăn ngày càng nặng. Ngoài cơm Tuấn Dương nấu, chẳng ăn được gì cả. Cứ thế này mãi, người ngợm hỏng hết. Ông Tô, có người mang cơm đến. Chắc Tuấn Dương về rồi. Mau đưa vào đây. Mời nó vào ngay. Tiểu thư được cứu rồi. Triệu Vạn Phong, sao là ông? Ai cho ông vào? Ra ngoài ngay. Ông đừng vội đuổi. Tôi biết Lệ đang không khỏe, không ăn uống được gì. Tôi vừa bái sư học nghệ. Học được vài món ngon. Biết đâu Lệ lại thích. Cơm này ông tự nấu. Phải, Lệ à, tôi biết cô yếu bụng. Không ăn được gì cả, tôi cất công học nghề từ bậc thầy ẩm thực. Vị ngon đấy, Lệ thích là tốt rồi. Chỉ cần cô muốn ăn, tôi làm ngay. Ngày 3 bữa, bữa nào cũng khác lạ. Tôi muốn ăn nữa. Chưa no. Chuyện này. Cô Lệ mới tỉnh lại. Tỳ vị còn yếu. Ăn nhiều hại người. Không nên ăn no quá, đúng, giữ sức khỏe là chính. Nghỉ ngơi chút đã, lát nữa hay ăn. Vậy lát nữa tôi muốn ăn tiếp. Phiền Vạn Phong mang thêm tới nhé. Được, tất nhiên rồi. Lệ yên tâm, sau này tôi chuyên đưa cơm cho cô, gọi là có mặt, đảm bảo bữa nào cũng nóng sốt. Để cảm ơn cứu mạng hôm nay, tôi tăng gấp đôi hạn mức hợp tác.
Vâng, thưa cô, Lệ Lệ, cô thật quá. Tôi sẽ không làm cô thất vọng. Tôi đi chuẩn bị cơm đây, để lát nữa hãy qua. Các người nghĩ sao về việc Lâm Tuấn Dương đột nhiên mất tích? Thằng cha Triệu Vạn Phong này lại mang đồ ăn đến đúng lúc thế. Làm gì có chuyện trùng hợp thế, nó chỉ thiếu nước viết lên trán là nó đang giở trò. Rõ 10 rồi còn gì, loại này trên bình luận phim chỉ sống được một tập. Mùi vị cơm canh y hệt Tuấn Dương nấu. Chính là tay nghề của nó, dám đụng đến cháu rể tôi à? Nó chán sống rồi. Trời trở gió rồi. Nhà họ Triệu cũng đến lúc phá sản rồi. Ông bớt xem kịch lại đi. Giờ mình chưa biết Tuấn Dương ở đâu, càng không rõ nó đã làm gì thằng bé. Cứ giữ chân nó đã, chiều ý nó. Tìm được Tuấn Dương rồi tính sau. Tuấn Dương, đừng thế. Bà phúc lớn mạng lớn, chắc chắn sẽ không sao đâu. Bà mà đổ bệnh ra đấy, Tuấn Dương về sẽ sót lắm. Đúng đấy, đội trưởng đã vào núi tìm mấy vòng rồi. Có tin tôi báo ngay. Cậu ăn chút gì đi, đừng cố quá. Bà con làng xóm mình đang tìm bà giúp cậu đấy. Cậu không được gục ngã. Lạ thật. Nhà Lâm Đại Cường vớ được của hời gì thế? Sao bỗng dưng ăn mặc bảnh bao thế? Bà mất tích lớn thế mà. Là người nhà mà chẳng thấy lo lắng gì. Lại còn ăn ngon mặc đẹp. Thật quá bất thường. Mẹ đẻ mất tích đấy. Con cái chẳng thèm đi tìm. Còn tâm trí sắm sửa đồ mới. Đồ thất đức. Nói, các người giấu bà đi đâu rồi? Bà có mệnh hệ gì không? Lâm Tuấn Dương, cậu điên rồi à? Bà mất tích sao lại đổ cho chúng tôi? Tôi biết bà đi đâu mà tìm. Biết đâu bà tự đi lạc. Liên quan gì đến chúng tôi? Bà tôi vừa mất tích. Các người đã ăn diện sang chảnh rồi. Tiền đâu ra thế? Có phải các người hại bà để lấy tiền không? Cậu nói bậy, đừng có vu khống. Chỉ cậu mới được quen ông chủ thành phố à? Ăn ngon mặc đẹp không cho chúng tôi gặp quý nhân phát tài à? Hang động trong thành phố. Các người cũng vào cái hang thời không đó. Cái điện thoại hiện đại trong nhà là do hai người mang về. Bà tôi mất tích là tại hai người. Hang động, điện thoại gì? Làm nhảm cái gì thế? Tôi không hiểu cậu nói gì cả. Đừng có mà ngậm máu phun người. Chú ơi, đó là bà nội. Là mẹ đẻ của chú đấy. Bà nuôi chú khôn lớn, thương chú biết bao. Giờ bà mất tích, sống chết chưa rõ, chú không thấy lo sao? Chú nỡ lòng để bà gặp nạn à? Tôi không biết. Đừng hỏi tôi nữa, chú tỉnh lại đi. Đó là mẹ đẻ nuôi chú khôn lớn. Chú biết gì thì nói đi, đừng để bà chịu khổ một mình. Không đâu, ông chủ thành phố hứa rồi. Sẽ không làm khó bà, câm mồm, đồ ngu. Mày muốn hại chết tao à? Quả nhiên là hai người làm. Bà tôi đang ở đâu? Trả bà lại cho tôi. Mày nói bậy. Chúng tao chưa từng thấy bà mày. Thằng hèn này sợ điên rồi, nói nhảm, đừng tin nó nói nhảm. Lời nó vừa nói, đội trưởng và bà con đều nghe rõ cả. Đều là bằng chứng cả đấy, tôi chỉ cần ra công an báo án. Tội bắt cóc người già, hại người. Không ai thoát được, tất cả đều đi tù, có khi còn ăn đạn đấy. Mày đừng dọa người. Mày không có bằng chứng, dựa vào đâu kết tội bọn tao? Tôi có bằng chứng. 2 hôm trước tôi nhận được tờ giấy nặc danh. Muốn bà không sao, thì bắt tôi ngày nào cũng phải nấu cơm, đem ra gốc cây hòe đầu làng. Nhưng khi tôi rình xem ai giở trò, thì Hào Hạo lại lao ra quấy phá. Lúc tôi quay lại nhìn, cơm canh đã biến mất rồi. Đó chính là bằng chứng. Chỉ cần đối chiếu nét chữ là biết ai viết ngay. Lâm Đại Cường, Lưu Ngọc Chi, hai người thật quá độc ác, dám làm chuyện thất đức thế này. Mau giao bà ra đây. Hổ dữ chẳng ăn thịt con, đến mẹ, đến bà mà cũng hại. Đúng là loài cầm thú. Tuấn Dương, chú sai rồi. Chú sai thật rồi. Tại chú hồ đồ. Tại thím và gã chủ kia lừa. Cháu tha cho chú đi, đồ hèn nhát. Đồ vô dụng, mấy tí đã khai. Sao tôi lại lấy loại vô dụng như ông? Tống cổ ba kẻ ác độc này. Giải hết lên đội an ninh. Bà tôi đâu rồi? Gã chủ kia là ai? Là Triệu Vạn Phong. Gã công tử nhà giàu đó. Nó bảo lừa bà vào hang. Nó bảo không làm hại bà. Chỉ muốn ép cháu nghe lời. Triệu Vạn Phong.
Ông Tô, Triệu Vạn Phong bắt cóc, lừa đảo. Đã bị đội an ninh bắt đi. Tập đoàn nhà họ Triệu phá sản rồi. Phản diện kết thúc nhanh thế. Tôi chưa kịp hiểu gì. Theo lẽ thường, phải hiểu lầm nhau chứ, rồi mới phơi bày sự thật. Phản diện phải vùng lên trước khi kết thúc. Tạo cao trào chứ, bắt cóc, ám sát, phải lằng nhằng mới xong chứ. Thế mới có hậu được. Dù đối thủ yếu, nhưng nhà họ Triệu rất lớn. Tô Thị khó mà đụng vào. Lệ Lệ, cháu giỏi thật. Đúng là người tài. Xử lý nhà ở Triệu nhanh thế. Ông còn chưa kịp hiểu gì. Giống ông ngày xưa. Không phải đâu ông. Cháu chưa làm gì cả. Nói đúng ra là, cháu đang thu thập chứng cứ. Thế sao họ sụp đổ nhanh vậy? Vì trên mạng lộ ra hết mọi tội lỗi của nhà họ Triệu. Cả chuyện phạm pháp nữa. Chứng cứ lại quá đầy đủ. Không đường chối cãi. Đòn chí mạng. Họ đắc tội với ai vậy? Ngay khi họ phá sản, cháu đã cho người điều tra. Nhưng không có manh mối. Cháu chỉ biết trước đó có thế lực lạ từ nước ngoài đang bán khống tập đoàn họ Triệu, để tôi lần theo manh mối này. Đối phương rút lui rất dứt khoát. Không ổn, chuyện này không đơn giản. Lần này thật nhờ có cháu. Cứu cái thân già này. Cháu là bạn Tuấn Dương. Cứ gọi cháu là Lệ Lệ. Không phải bạn thường đâu ạ. Là bạn rất thân đấy. Tốt quá, con bé ngoan, người đẹp, tính tốt, Tuấn Dương thật có phúc. Khi quen được cháu, tổ tiên phù hộ, cảm ơn trời đất. Bà còn nhớ hôm nay ngày mấy không? Nhớ chứ, mùng 6 tháng 6 năm 82. Sao thế con, năm 82? Chẳng lẽ nào Tuấn Dương và bà từ năm 82 xuyên không đến năm 2026? Thì ra là vậy. Hèn chi lúc gặp Tuấn Dương, cứ cho tôi cảm giác không thuộc thời đại này. Khoan, bố mẹ tôi sinh năm 81. Vậy Tuấn Dương còn lớn hơn bố tôi. Tôi phải gọi bằng bác sao? Khoan đã. Chúng ta quên mất việc quan trọng. Ông sao thế? Nếu Tuấn Dương từ năm 80 tới, thế còn năm 2026 này, Lâm Tuấn Dương ở đây đâu rồi? Đây, tỉnh rồi. Ông là ai? Gậy của bà. Ông làm gì bà rồi? Phải, gậy của bà. Chẳng ngờ được, tôi cũng già đến mức dùng gậy rồi. Ông nói gì? Chào nhé, tôi của quá khứ. Sao có thể, ông? Tâm thư gửi đến những người bạn thân thiết của Bình luận phim Channel. Chào mừng các bạn đến với Bình luận phim Channel, nơi chúng ta cùng nhau bước vào những câu chuyện đầy cảm xúc, xuyên qua không gian và thời gian, khám phá những thước phim trùng sinh, xuyên không, tình cảm và cả những triết lý sâu sắc về cuộc đời. Mỗi bộ phim là một chuyến hành trình, đưa ta đến với những ký ức hoài niệm, những khoảnh khắc nuối tiếc, để rồi từ đó ta trân trọng hơn hiện tại và hiểu rõ hơn giá trị của những điều bình dị quanh mình. Đó có thể là câu chuyện về một người quay trở lại quá khứ để sửa chữa sai lầm, hay một vị thần y xuống núi cứu giúp thế gian, hoặc những mối tình đầy trắc trở nhưng đậm chất nhân văn. Chúng tôi tin rằng điện ảnh không chỉ để giải trí, mà còn là những bài học cuộc sống, là tấm gương phản chiếu tâm hồn, giúp mỗi người tìm thấy một phần bản thân trong từng câu chuyện. Và trên hành trình này, sự đồng hành của các bạn chính là động lực lớn nhất để chúng tôi tiếp tục sáng tạo và mang đến những nội dung chất lượng nhất. Cảm ơn tất cả những khán giả thân yêu đã luôn ủng hộ, lắng nghe và chia sẻ cùng Bình luận phim Channel. Hãy tiếp tục cùng chúng tôi khám phá những câu chuyện hay, để mỗi video không chỉ là những thước phim, mà còn là những cảm xúc đáng trân quý trong cuộc đời. Trân trọng, Bình luận phim Channel.